Xin chào các bạn, lại là mình đây. Cảm ơn các bạn đã xem kênh của mình trong hàng vạn kênh khác. Trước khi vào chuyện, mình mong các bạn hãy cho mình một like và một đăng ký kênh để tạo thêm nhiều động lực để mình có thể ra nhiều video hay hơn. Mình xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Sở Cửu Ca, ta muốn giết huynh. Tô Tô, muội muốn ép ta nổi điên sao? Thả ta ra. Sở Cửu Ca là hoàng đế nước Tần, mình không thể tùy tiện hạ độc huynh ấy. Nhưng ý thức dần trở nên mơ hồ rồi, nếu cứ như vậy, chết tiệt. Ta nổi giận rồi đấy. Ta không muốn mà huynh còn ép à? Nàng ấy giận thật rồi. Mình làm gì thế này? Chẳng lẽ muốn phá hủy hết lòng tin và ấn tượng tốt còn sót lại giữa hai người sao? Trước giờ mình luôn giữ bình tĩnh, không bộc lộ cảm xúc. Tại sao đến khi gặp Tô Tô thì mọi thứ đều thể hiện ra? Chẳng lẽ mình quá yêu nàng ấy, thậm chí đến mức không thể kiềm chế? Tô Tô, vừa nãy ta mạo phạm, hãy tha thứ cho ta. Ta biết, muội sợ ta dùng thân phận thật của muội để uy hiếp đúng không? Ta không phải Tô Tô, huynh nhận nhầm người rồi. Ta lấy vận mệnh của ta ra, đại tần ra thề, nhất định sẽ giữ bí mật giúp muội. Huống chi ta còn chưa báo đáp muội vì đã cứu giúp ta bình an về nước. Có thể cho ta thêm một cơ hội không? Chỉ xin nàng đừng đẩy ta ra xa. Sở Cửu Ca sẽ không dùng vận mệnh của đại tần để nói đùa. Huống chi hiện tại nhà họ Tô đang gặp khó khăn, mình cần sự giúp đỡ của huynh ấy. Sao huynh lại ở đây? Tốt quá, xem ra nàng ấy hết giận rồi. Ta ra ngoài thăm dò, phát hiện nơi này chính là khu rừng gần nơi muội rơi xuống vực. Bạn muốn vào rừng tìm tung tích của muội. Thế nào, bây giờ muội đang sống ở trong rừng ư? Không, sau khi ta may mắn sống sót dưới đáy vực, bạn chạy về quân doanh làm quân y. Ồ, thật ra ta đi chuyến này là nhận lời mời của đến tiệc tối của hoàng tử Độ Tà. Quân y sao? Vậy thì nhất định sẽ biết tình hình quân danh của nước Khánh. Thế nào? Đi đến tiệc rượu của người hung nô, huynh muốn hợp tác với chúng. Không hay rồi, vậy chẳng phải nước Khánh hai mặt thù địch không có sức chống trả sao? Sửa lại một chút là hung nô xin đại tần ta hợp tác với chúng. Không đúng, Sở Cửu Ca tuyệt đối sẽ không nói bí mật ngoại giao của nước Tần cho mình dễ dàng như vậy. Nhất định hắn muốn xem phản ứng của mình để moi ra tình hình quân sự hiện giờ của nước Khánh. Tuyệt đối không thể để lộ ra vẻ sợ hãi trước mặt Sở Cửu Ca. Cửu Ca huynh, người hung nô nổi tiếng lật lọng, lấy oán trả ơn. Hợp tác với hung nô huynh không sợ thảm kịch đông quách tiên sinh và sói, lã động tân và chó, nông phu và rắn xảy ra ở nước Tần sao? Ồ, Tô muội có cao kiến gì? Môi hở răng lạnh, nếu nước Khánh diệt vong, hung nô và nước Tần sẽ không còn vách ngăn, đợi hung nô dưỡng sức xong, khó mà đảm bảo sẽ không để mắt đến miếng thịt béo như nước Tần. So với hung nô, nước Khánh càng giữ chữ tín hơn, vậy nên nước Tần xuất binh cùng nước Khánh, đẩy lùi hung nô mới là cách tốt nhất. Nàng ấy nói chính là xác là điều mà mình lo lắng về hung nô, không thể khinh thường cô gái này. Tô muội yên tâm, sao ta không biết giả tâm của người hung nô chứ? Nhưng đại tần ta làm nước láng giềng, dĩ nhiên phải có lễ nghĩa với nước Khánh và hung nô, hai bên đều không thể đắc tội. Nhưng đại tần ta không sợ nước Khánh, cũng không sợ hung nô. Chỉ cần Diệp Kinh Cước không bị chết, người hung nô sẽ vĩnh viễn bị áp chế. Ta tạm thời giữ lại nước Khánh làm chó giữ cửa, đợi đến khi thời cơ chín muồi, nhất định phải thống nhất Trung Nguyên, diệt hung nô phía Bắc, trở thành hoàng đế duy nhất. Nhưng Tô Tô là người nước Khánh, nếu mình thôn tính 6 nước, nãy có gả cho kẻ thù diệt nước không? Tô muội, muội khuyên ta không hợp tác với hung nô là xuất phát từ đại nghĩa bảo vệ nước nhà, hay là từ lòng riêng không muốn làm kẻ thù với ta? Dĩ nhiên là cả hai. Sao huynh ấy đột nhiên hỏi như vậy? Nếu có một ngày ta đánh phá nước Khánh, muội có hận ta không? Đại Khánh Văn có danh tướng thiên cổ như cha ta, có võ có danh tướng truyền kỳ như Diệp Kinh Cức, còn có dân chúng cùng chung mối thù đồng tâm hiệp lực. Huynh không thể đánh phá được. Muội cần gì trung thành tận tâm với loại hoàng đế như Long Hoàng cung. Bọn ta cố thủ biên giới không phải vì thiên tử, mà chỉ vì Giang Sơn bách tính. Mình rất muốn hỏi nàng ấy có bằng lòng theo mình về nước Tần, rời xa nơi thị phi này hay không, nhưng mình biết đáp án có thể là phủ định. Mình biết tình cảm của Sở Cửu Ca dành cho mình, nhưng huynh ấy có chí thống nhất 6 nước, cả đời đều nằm ở trung tâm vòng xoáy quyền lực. Nhưng mình lại muốn gửi gắm tình cảm với núi sông, tự do tự tại, chứ không phải làm chim trong hậu cung của kẻ thống trị. Cửu Ca huynh, thân phận hiện tại của ta đặc thù, không thể tùy ý hành động, có thể nhờ huynh giúp ta nghe ngóng tình hình gần đây của nhà họ Tô không? Mình đang lợi dụng tình cảm của Sở Cửu Ca dành cho mình nữa. Tích thủy tri ân, dũng tuyền tương báo, ta giúp muội. Cảm ơn,
Lần đầu gặp Sở Cửu Ca, lòng huynh ấy còn cứng hơn cả đá, kim đâm không xuyên, nước tát không vào. Nhưng không biết từ lúc nào tính cách của Sở Cửu Ca đã dịu dàng hơn rất nhiều. Nếu được tri âm biết đến, chẳng hề hát khúc dương xuân. Mong đôi huynh muội chúng ta lúc tách ra mỗi người sẽ mạnh mẽ, lúc hợp lại là thiên hạ đệ nhất. Quân doanh nước Khánh. Hồng Tô, sao bây giờ cô mới về? Sao trong mọi người sợ hãi thế? Đã xảy ra chuyện gì? Chẳng lẽ thua trận? Yên tâm, chúng ta đã thành công đánh lui cuộc tập kích của hung nô. Nhưng để trút giận, Đồ Tà đã giết hàng trăm người ở mấy thành trấn gần đây, mất hết chất hết thi thể trước thành U Vân, hòng khiến lòng quân ta dao động. Tên Đồ Tà này tàn ác như vậy. Hồng Tô, cô chết đến nơi rồi. Ta dẫn Hồ Tiên lên rồi. Chỉ cần giao cô cho hung nô, chúng ta đều được an toàn. Ngạo Phượng, không phải đã bảo cô giấu kỹ Hồng Tô rồi sao? Sao cô lại dẫn cô ấy lên? Không ổn rồi, trúng sang kế của Ngạo Phượng rồi. Gọi Hồ Tiên của các người ra đây, trả mạng cho binh sĩ hung nô của chúng ta. Giết, giết. Đồ Tả ngay dưới thành, hắn bảo muốn gặp nàng. Chắc chắn tin Giang tới đã báo cho hắn chúng ta đã dùng máu của binh sĩ hung nô để cứu mạng cho tướng sĩ Đại Khánh. Hắn đến đây báo thù. Tình thế nguy cấp, thay vì trốn tránh không bằng thẳng thắn đối mặt. Ta chính là Hồ Tiên, các ngươi muốn làm gì? Tô Tô. Hoàng tử hung nô, Đồ Tà, đại vua hung nô, Ô Lạp. Cô chính là Hồ Tiên. Ta phải lấy mạng của cô để tới các binh sĩ hung nô chết thảm trong tay cô. Đây là thiếu niên lúc trước đã cứu mình từ tay Phan Não Tàn, thì đã hắn chính là hoàng tử hung nô, Đồ Tà. Khoan đã, sao trong cô gái này lại quen như vậy? Không hay rồi, lỗi Đồ Tà nhận ra mình là vạch trần thân phận thật của mình, mà ngụy trang trước kia liền đổ sông đổ biển mất. Hoàng tử, vừa nãy Tần đế, Sở Cửu Ca truyền tin đến, nó là gần đây nước Tần bị lũ tàn phá, cả nước bận cứu trợ thiên tai, e rằng không thể xuất binh phạt Khánh. Cái gì? Nước Tần nằm ở phía tây, quanh năm thiếu nước, ở đầu đà lũ. Tên Sở Cửu Ca đóng qua loa với lấy lễ với ta. Hoàng tử, ngài không nên hành động theo cảm tính. Vừa nãy cuộc tập kích bị đẩy lùi, nay nước Tần lại không hợp tác với chúng ta nên hội doanh chỉnh đốn, chứ không phải gây hấn dưới thành trì của kẻ địch. Ngày thường tên Độ Tà này dùng quân đội để đề cao chính mình, nay lại chịu thiệt, nhất định phải nhân cơ hội đánh tan nhuệ khí của hắn. Chết tiệt, đại vua ỷ vào địa vị tôn quý của mình trong tôn giáo, ngày càng không coi mình ra gì. Cô gái này là Hồ Tiên, thay vì giết cô ta, chỉ bằng để cô ta thay thế vị trí của đại vua, làm việc cho mình. Có pháp thuật của cô ta, mình nhất định có thể chiến thắng thế lực đối địch trong triều đình, giành được vị trí thiện vua. Diệp Kinh Cức, dẫn Hồ Tiên của các ngươi theo, chúng ta đàm phán ở khu đất trống trước cổng thành. Nếu người đồng ý ta lập tức lui bên 20 dặm, nếu không thì đêm nay chúng ta sống mái với nhau. Với tính cách liều mạng của Đồ Tà, sắp lâm trận mà đã đàm phán tuyệt đối không phải do hắn sợ, chắc chắn hắn đã thay đổi kế hoạch, có mục đích gì khác. Tuy chúng ta không sợ hung nô tiến công, nhưng nếu trận này hung nô đánh tới cùng, bên ta nhất định sẽ thiệt hại cái nghiêm trọng, các tướng sĩ không đáng để chết. Này, các ngươi nói gì vậy? Chỉ cần điều kiện đàm phán không quá đáng, chúng ta cũng có thể nhân cơ hội này tranh thủ được nhiều thời gian hơn để nghỉ ngơi phục hồi, chuẩn bị cho trận chiến, tội gì mà không làm. Này, lỡ người hung nô giở trò thì sao? Không thể lấy mấy vạn tính mạng trong thành ra đùa được. Ta thấy đưa Hồ Tiên đi lộn như là thỏa nhất. Ngạo Phượng nóng lòng muốn đưa mình đi là muốn mượn cơn giận của hoàng tử hung nô, diệt trừ thế lực của mình, củng cố địa vị nữ thủ lĩnh số 1 trong quân đội. Huống chi cô ta có tật giật mình, biết rõ nếu lần này mình không đi, sau này nhất định sẽ trả thù cô ta. Chẳng lẽ binh lính của nước Thánh ta đều là kẻ hèn nhát, vô dụng, phải dựa vào một cô gái để bảo vệ? Dù một mình cô ta đổi lấy hòa bình của hai quốc gia không phải chuyện rất tốt sao? Công chúa, cậu Hà nhất định sẽ đi làm giảm sĩ khí của quân ta, không thể dễ dàng đưa Hồng Tô vào tay hung nô được. Một khi Tô Tô ra khỏi phạm vi thế lực của mình, thoát khỏi sự theo dõi của mình, chắc chắn ngày sau sẽ có biến số. Thánh thượng trong kinh đang dồn sức đánh cho nhà họ Tô một đòn chí mạng. Đây là cơ hội tốt nhất để nhổ tận gốc nhà họ Tô. Tuyệt đối không được phạm sai lầm. Hồng Tô, này đi, ta tôn trọng ý kiến của nàng. Ta thấy đàm phán vẫn ổn thỏa hơn. Ta sẽ đánh lui hung nô, nàng hoàn toàn không cần mạo hiểm. Ta biết, nhưng kết thúc cuộc chiến này sớm không tốt hay sao? Lúc nào rồi mà hai người này còn liếc mắt đưa tình ở đây, còn ra thể thống gì? Tên Diệp Kinh Cước vô lễ kia, ta là thống lĩnh quân Phượng Hoàng, vậy mà ngươi lại coi thường thân phận của ta, chỉ bàn bạc với Ả Hồng Tô này. Đợi đã, để ta nghĩ xem.
Với tư cách là tác giả của cuốn sách này, mình có ấn tượng rất sâu đối với hoàng tử Đồ Tà. Hắn trời sinh tàn nhẫn, sau này sẽ tự tay giết chết đại vua, huynh đệ, thậm chí là cha của mình, sau đó đạp lên máu tươi mà lên ngôi, trở thành hung nô đại đế hôn mưa gọi gió. Mình nhớ Đồ Tà và đại vua có mâu thuẫn rất sâu, nếu có thể khéo léo lợi dụng điều này, không những có thể thúc đẩy hiệp nghị chiến tranh của nước Khánh và hung nô, thậm chí còn có thể gây ra nội chiến hung nô sớm hơn, gia tăng nội lệ của chúng. Chỉ cần mình dùng con bài pháp thuật hộ tiên để hợp tác với hắn, tin chắc rằng hắn sẽ không làm khó mình. Ta có một kế hoạch, ta biết dùng độc, chỉ cần có thể thâm nhập vào triều đình hung nô, chắc chắn ta có thể nghĩ cách làm suy yếu thế lực của chúng, khiến chúng không có sức làm loạn biên cảnh trong vòng 500 năm. Cho nên chỉ cần cô có thể giảm thiểu thương vong trong thành, ta đồng ý đàm phán. Được, ta tôn trọng lựa chọn của nàng. Không ngờ lòng Tô Tô lại mang nghĩa khí lớn như vậy. Tuy là thế lực thù địch với nhau, nhưng khí thế không thua gì đấng Nam Di này, đúng là khiến người khác phải khâm phục. Nửa canh giờ sau, hoàng tử Đồ Tà, ngài cũng thấy đấy, tù binh hung nô vẫn khỏe mạnh. Trong liều đàm phán tạm thời, vừa nãy bọn họ cũng chính miệng xác nhận với ngài, huyết tế chỉ là tinh vịt mà thôi. Xin lỗi, trước kia là tại hạ thất lễ. Xem ra tên Đồ Tà này chưa nhận ra mình là Tô Tô, may quá. Vẻ đẹp của Hồng Tô cô nương đúng là phong phú rực rỡ, khiến người khác phải trố mắt đứng nhìn. Có vẻ đẹp coi trời bằng vung như vậy, chắc chắn ngày thường cô tự cho mình là siêu phàm lắm. Có phải có rất nhiều đàn ông nước Khánh tranh nhau muốn qua lại bí mật điện hổ ly sô với cô không? Bầu không khí trầm như thế còn phải nhờ 4 hoàng tử khuấy động lên. Ha ha ha, mình đúng là tài giỏi, biết nói thành ngữ luôn. Chìm nắm trong tài ăn nói xuất chúng của 4 hoàng tử đi. Trời ạ, tiếng Trung của tên hoàng tử hung nô này chắc do giáo viên thể dục dạy quá. Cả dàn thành ngữ không dùng đúng câu nào. Hôm qua không biết hoàng tử lấy đâu ra sách Trung Nguyên thành ngữ đại toàn và thi từ tập, còn hôm nay còn chưa xem được mấy trang, hôm nay đến bắt đầu dùng ngay. Ha ha ha, Hồng Tô cô nương, ý của hoàng tử nhà ta là cô đẹp như vậy, chắc chắn ngày thường có nhiều người theo đuổi lắm. Ha ha ha, hoàng tử điện hạ giỏi dương đông kích tây thật. Ha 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 ha, nào có chứ. Hồng Tô cô nương, cô cảm thấy tướng mạo ta thế nào? Dĩ nhiên là khôi ngô tuấn tú, phong lưu phóng khoáng. Cứu, không ngờ hoàng tử hung nô tự liếng quá, hình như trong tiểu thuyết mình đâu có viết như vậy đâu. Cô xứng với cô không? Có xứng với cô không? Hắn nói vậy là có ý gì? Không ổn, Đồ Tà muốn Tô Tô hạ thân. Diệp tướng quân hãy gả Hồng Tô cô nương cho ta, ý ngại thế nào? Trêu cợt người phụ nữ của hắn là sự sỉ nhục lớn nhất đối với một người đàn ông. Chắc hẳn hiện tại hắn sắp tức điên rồi. Khốn thật, chắc chắn Đồ Tà có ý chọc giận Diệp Kinh Cức. Hai người này là đối thủ không đội trời chung với nhau. Diệp Kinh Cức sẽ không cầm bàn đập thẳng đầu vào Đồ Tà đó chứ. Vậy nước Khánh không có lợi trong cuộc đàm phán này. Hơn nữa Diệp Kinh Cức sẽ bị Đam Bình nắm được điểm yếu để buộc tội. Đồ Tà cố ý dò xét vị trí của Tô Tô trong lòng mình, muốn dùng việc này kìm kẹp lẫn nhau, bàn điều kiện có lợi cho chúng hơn. Chơi chiến thuật tâm lý với mình à? Ngài ư? Chưa chắc có thể trả mãn Hồng Tô cô nương đâu. Hoàng tử, ngài không sao chứ? Sát thương không lớn nhưng tính sỉ nhục rất cao. Tiêu rồi, Diệp tướng quân đang chế nhạo phương diện kia của hoàng tử yếu kém. Đối với một người đàn ông mà nói, đây mới là sự sỉ nhục lớn nhất. Đúng không, Hồng Tô? Diệp Kinh Cức, ta giết ngươi. Hoàng tử, bình tĩnh. Được rồi, nếu làm hỏng buổi đàm phán, coi chừng Nam Bình lại nói xấu sau lưng với Long Hoàng cung. Biết rồi. Sao hoàng tử lại tức giận như vậy? Ý của bổn tướng quân là vương đô hung nô nằm ở phía bắc lạnh lẽo, có lẽ không thỏa mãn được điều kiện thích ấm áp của Hồng Tô cô nương. Hả? Thì ra là vậy. Khốn kiếp, trúng phải bẫy của Diệp Kinh Cức, vừa nãy thất lễ quá. Ha, bây giờ Diệp Kinh Cức cũng học được cách trêu chọc tâm lý, không thể coi thường. Hoàng tử, đừng quên kế hoạch ban đầu của chúng ta. Vừa nãy chỉ đùa để làm dịu bầu không khí thôi. Hồng Tô cô nương pháp thuật cao cường lại giỏi y thuật, bổn hoàng tử muốn mời Hồng Tô cô nương đến hung nô, làm phép cầu phúc cho dân chúng hung nô. Hoàng tử điện hạ e rằng chúng ta không thể. Ta có thể đi. Đây là cơ hội nghìn năm có một. Nếu có cơ hội quan sát cặn kẽ người hung nô, có lẽ mình và Tử Tiêu có thể căn cứ vào số liệu gen
để chế ra bí dược ức chế sức chiến đấu của chúng. Lúc đó, nước Khánh không cần hy sinh nhiều tướng sĩ như vậy, cũng sẽ không có nhiều gia đình phải chịu nỗi đau sinh ly tử biệt. Quan trọng nhất là nếu thuốc này nghiên cứu và chế tạo thành công, ít nhất trong 10 mấy năm tới, lâu thì 100 năm, Hung Nô không có sức xuống phía Nam nữa. Như vậy dân chúng biên quan cũng không bị quấy nhiễu, an cư lạc nghiệp. Không hổ là đại vua mới mà mình chọn trúng. Cô gái này quả cảm như vậy, nhất định là một nhân vật lợi hại. Đây chỉ là đàm phán thôi, cô hoàn toàn không cần hy sinh bản thân. Hồng Tô, nàng nghĩ lại đi. Ta đã quyết định rồi, không cần bàn nữa. Được, ta tin nàng. Tô là một cô gái thông minh, dưới tình huống có lợi rõ ràng cho nước Khánh, nẽ là mạo hiểm thâm nhập vào trong triều đình Hung Nô, nhất định có kế hoạch của riêng mình. Dù không yên tâm nhưng mình chỉ có thể tôn trọng lựa chọn của nàng ấy, âm thầm phái người bảo vệ. Hoàng tử điện hạ, tại hạ có thể cùng Hồng Tô cô nương đến quý quốc không? Dù sao Hồng Tô cô nương cũng là phụ nữ, cần được chăm sóc và bảo vệ suốt đoạn đường. Chuyện ngoại giao quan trọng như vậy, tuyệt đối không thể để người của nhà họ Tô phụ trách. Lỡ Tô nhân cơ hội này kết giao với thế lực Hung Nô thì không ổn. Hả? Huống chi chắc chắn tên đồ tà nó sẽ có ý đồ đen tối với cô ấy. Mình không muốn cô ấy ở nơi đất khách quê người một mình, bị đám người mang trợ không có lễ giáo, ý thức yếu thức ức hiếp. Dĩ nhiên là được, quyết định vậy nhé. Đợi đến địa bàn của bổn hoàng tử, mọi chuyện không còn do các ngươi quyết định nữa. Tên đồ tà này chắc chắn phải đề phòng. Cạn ly vì buổi đàm phán thành công này. Nghe nói Hồng Tô sắp bị đưa đến đất Hung Nô, khỉ ho còn gái kia hòa thân rồi. Bên trong tiến triển đến mức nào rồi? Ấy chà, phải cảm ơn cô ta vì đã ngăn lần tay bay vạ gió này cho mình. Nghe nói tên đồ tà kia vừa xấu vừa dữ, sống như kẻ mọi rợ chưa được khai hóa, lông lá cả người cứng như kim thép, từ khi sinh ra không tắm qua lần nào. Hồng Tô gã đến đó, lần này, đời này coi như xong, nhất định cô ta sẽ bị bức điên, nghèo không bằng cả một con chó, bây giờ bệnh vào xem trò cười nào. Đá kết như ngọc quý, thân tùng như ngọc xanh. Vẽ tương riêng một cõi, thiên hạ chẳng người tranh. Đẹp trai quá, không phải ngài là hoàng tử đồ tà đấy chứ? Đây chính là đồ tà, cô có việc ạ. Khốn kiếp, không ngờ hoàng tử đồ tà lại trái ngược với tin đồn. Vậy chẳng phải có lợi cho Hồng Tô? Mình phải mình lại chọc phải cô công chúa nè. Đúng rồi, mình nhớ ra rồi. Trong tiểu thuyết, đồ tà và ngạo phượng là một đôi, hơn nữa nhà trai nghe lời nhà gái trăm rắp. Vậy chẳng phải lúc nãy mình rất nguy hiểm sao? Hoàng tử điện hạ, đây là ngạo phượng công chúa của quân Phượng Hoàng, nước Khánh của chúng ta, nghĩa muội của thánh thượng. Hoàng tử điện hạ, hữu lễ. Từ trước đến nay, ngạo phượng đều chắp tay hành lễ kiểu nam trong buôn danh, sao hôm nay lại gặp đồ tà lại hành lễ của nữ? Chẳng lẽ cô ta... Ồ, ngày nay công chúa nước Khánh không trang điểm thiêu hoa mà đã bắt đầu ra chiến trường đánh giặc rồi à? Tại sao không thấy công chúa điện hạ trên chiến trường vậy ta? Hoàng tử biết đùa quá. Có lẽ vì mỗi lần ra trận đều là Diệp Kinh Cước đi đầu, cho nên bây giờ ngạo phượng mới gặp đồ tà lần đầu tiên. May mà quân Phượng Hoàng tham sống rồi chết, bây giờ mình chưa đến nỗi bị đồ tà và ngạo phượng hợp sức đối phó. Hồng Tô cô nương, hẹn mai gặp lại. Cung tiễn hoàng tử. Xem ra lần này đến Hung Nô không khác gì rơi vào ổ sói. Con đầu đàn còn là sói háo sắc nữa chứ. Phải nghĩ cách bảo vệ sự trong sạch của mình. Ngạo Phượng không phải người vững vàng, nếu thích chủ tướng của đối phương, vậy thì quân danh nước Khánh không thể xử lại cô ta. Lần này đi sứ tốt nhất là phải đạt được hiệp nghị với Hung Nô, để Ngạo Phượng hòa thân cho Hung Nô. Thuận thế đá rơi con sâu chỉ biết lấy quân lương mà không ra đánh trận này, dùng quân Phượng Hoàng của cô ta đối phó với võ tướng mà hoàng thượng bồi dưỡng càng có lợi đối với chúng ta. Hả? Sao cảm thấy lạnh sống lưng thế này? Thái phó, lần này đến Hung Nô ngài nhất định phải nghĩ mọi cách bảo vệ sự trong trắng của ta, nếu không ngài không thể giải thích với binh sĩ và dân chúng đâu. Với tư cách là chủ soái của quân đội, bây giờ ta đã tử lệnh cho ngài nhất định phải dẫn Hồng Tô về an toàn nguyên vẹn. Nếu không thì ngài không cần về nữa. Võ tướng của Diệp Kinh Cước là tên mãn phu, hắn vỗ nhẹ một cái, nội tạng mình sắp nát đến nơi. Vốn muốn theo Tô đến đó, sau đó giúp cô ấy tìm thời gian và địa điểm thích hợp hạ độc người Hung Nô là xong. Huống chi sau khi giải quyết Hung Nô, mình cũng không định dẫn Tô về. Nhưng chuyện đến nước này, đâm lao thì phải theo lao. Nếu mình không thể hoàn thành hết nhiệm vụ, đặng phải gánh tiếng xấu của phe đầu hàng, trở thành con chuột qua đường bị mọi người đánh mắng. Biết rồi, ta sẽ nghĩ cách.
Mình tuyệt đối không thể để danh tiếng bị tổn hại. Đạo trời luân hồi rất công bằng, ông trời không bỏ qua một ai. Có Nam Bình thông minh cơ trí ra tay, tin chắc hành trình đến hung nô sẽ thuận lợi rất nhiều. Trước khi người hại ta rơi xuống vực, bây giờ phải dốc sức hết sức làm việc cho ta để bồi thường. Trẫm cho phép người hôn chân trẫm, trầm nhân tất có quả, báo ứng của người chính là ta. Liệu tướng quân, thì ra nàng tính toán như vậy. Ta có pháp thuật hồ tiên bên người, chắc chắn đồ ta không làm khó ta quá đâu. Nếu có thể chế ra được bí dược, đó chính là cơ hội tốt để đánh lui hung nô, dĩ nhiên ta phải nắm lấy nó. Ta tin nàng, nhưng ta vẫn rất lo cho nàng. Yên tâm đi, ta sẽ dẫn Tử Tiêu qua đó, hai chúng ta phối hợp với nhau thiên hạ vô địch. Đời này ta chưa bao giờ thua trận, chưa bao giờ thắng nàng, tại sao phải mạo hiểm, ở bên ta không tốt sao? Ta từng nghe đám thương binh trong quân y doanh bàn luận, bọn họ nói quân Diệp ra có một câu danh ngôn: khi ta đứng lên, không người địch lại, khi ta ngã xuống, không thuốc nào trị được. Người có hoài bão lớn lao của mình, ta cũng có đại nghĩa quốc gia của bản thân. Đừng từng vì say rượu đánh tuấn mã, chỉ sợ đa tình nhọc mỹ nhân. Nếu được, ta rất muốn đóng ở chỗ này cả đời, nàng vĩnh viễn nằm trong lòng ta, sáng sớm chiều tối mãi mãi bên nhau. Mãi mãi bên nhau. Sở cầu một đời là yêu và tự do, là nàng và dịu dàng. Này, đau buồn quá rồi, đây là lời mà thần bảo vệ nước Khánh sẽ nói sao? Đám người sùng bái ngươi nghe được sẽ khóc đó. Ta là thần bảo vệ của nước Khánh, cũng là thần bảo vệ của nàng. Ngươi, trong mắt hắn đều là hình bóng của mình, tự như cả thế giới chỉ có một mình. Tô. Bầu không khí đột nhiên nóng quá, nóng đến mức thời gian như dừng lại, trăm hoa đua nở bên người. Không được, ngày mai phải đến hung nô rồi, mình rất bất an, không thể một lòng đối xử với Diệp Kinh Cước chân thành như thế này, nếu không sẽ không tôn trọng hắn, đợi mình từ hung nô trở về rồi mới nghiêm túc làm đi, phải có cảm giác nghi thức. Trong khoảng thời gian ở cùng Diệp Kinh Cước trong quân doanh, rất nhiều việc đã dần dần thay đổi. Dường như số phận đã sắp đặt sẵn một con dao khắc sâu mọi thứ của hắn vào trong đầu mình. Có lẽ đã đến lúc mình rời đi một thời gian để bản thân bình tĩnh lại. Ta mong đôi ta cùng nhau bước, nàng lại không hiểu cho tình ta. Nhà Lao. Cuối cùng người cũng đến cứu tôi. À Triết, ngươi luôn dùng tên giả Trương Tam làm gián điệp hai mặt của triều đình hung nô và bổn cung, không có công lao cũng có khổ lao. Hôm nay bổn cung thả ngươi về hung nô, cho ngươi cơ hội báo thù Hồng Tô, ngươi đừng khiến bổn cung thất vọng. Cảm ơn đại ơn đại đức của công chúa, tiểu nhân nhất định sẽ hiến đầu của Hồng Tô cho người. Tốt lắm, chỉ cần tiêu diệt Hồng Tô chắc chắn quyền lực địa vị trong quân doanh và đồ tạ sẽ là của bổn công chúa. Hôm sau, kỵ binh mở đường, đoàn xe của rạng sứ xã chậm rãi ra khỏi cửa thành. Bánh xe đang qua vùng đất nâu đỏ, ngày càng đến gần cờ xí thiên nam của hung nô, mùi máu trong không khí vô cùng nồng nặc. Tử Nhi cô nương, cô cũng ăn đồ ăn hoang dã cùng quân Phượng Hoàng, bị ngộ độc thức ăn à? Phải, phần lớn tướng sĩ trong quân Phượng Hoàng đều nôn mửa tiêu chảy từ sáng hôm nay, không có sức đứng dậy nữa, ngay cả Ngạo Phượng công chúa cũng không tránh được. Ngộ độc thức ăn gì chứ, là ta cố ý bỏ 3 đậu vào đồ ăn của quân Phượng Hoàng đó. Nếu hôm đó Ngạo Phượng không tính kế ta cũng không đến mức phải đi sứ sang hung nô, cô ta không ngây thơ nghĩ rằng ta sẽ bỏ qua đấy chứ. Mau lên, ta sắp nhịn hết được rồi. Bây giờ mình không ở quân doanh, nếu quân Phượng Hoàng đã gây chuyện, mình sợ Diệp Kinh Cước bận biệu, không có thời gian để ý đến. Dứt khoát đầu độc đám sâu mọt này vậy, tránh cho bọn chúng gây chuyện cản trở khắp nơi. Tô vốn là người kế nghiệp Bạch Khanh, cộng thêm khoảng thời gian này tích lũy không ít kinh nghiệm chiến đấu trong quân doanh, y thuật và độc thuật tiến bộ rất nhanh. Nếu cứ như vậy, Tô sẽ ngày càng khó khống chế. Trong cô ta giống người sẽ đồng ý liên minh, nếu mình đã biết thân phận thật của cô ta, chỉ bằng nói thẳng dành lấy lòng tin tạm thời. Hồng Tô cô nương là người thẳng thắn, vậy tại hạ sẽ nói thẳng. Thật ra tại hạ đã biết là cô là Tô đại tiểu thư sống sót sau khi rơi xuống vực từ lâu rồi, nhưng cô yên tâm, tại hạ tuyệt đối không dùng chuyện này để đe dọa cô đâu. Tại hạ muốn giao dịch với cô, hàng tử đồ ta là người thừa kế có thực lực nhất của hung nô, nếu có thể ám sát thành công, hai ta sẽ có cơ hội lưu danh sử sách. Ta không hiểu ngài đang nói gì. Thì hắn đã biết từ lâu. Mình tưởng chế tạo bí dược làm suy yếu sức chiến đấu của người hung nô đã đủ tàn nhẫn rồi, không ngờ Nam Bình còn có tàn nhẫn hơn, trực tiếp ám sát. Phò tá giúp vua lên nghiệp lớn.
Để Ngạn Thu chó lọi thanh danh, Hồng Tô cô nương, cô đồng ý liên minh cùng ta, cùng làm việc lớn chứ. Nếu có thể giải quyết hậu hoạn, trả lại bình yên cho dân chúng nơi biên cảnh, dĩ nhiên là chuyện tốt. Sự việc đơn giản như vậy thật sao? Vì để lưu danh sử sách mà không từ thủ đoạn nào, đúng là tính cách của Nam Bình. Nhưng đợi mình giúp hắn ám sát thành công, hắn đã giết Bình diệt khẩu, tự ôm công lao thì càng giống như chuyện mà hắn có thể làm hơn đấy. Đến lúc đó hắn có thể nhất tiễn song điêu, còn mình chỉ là công cụ chết không toàn thay. Phải rồi, tuy tin đồ tà kêu y phong anh dũng, nhưng lòng dạ không sâu, dễ lợi dụng hơn. Tuy tính cách hơi tàn bạo nhưng cũng chỉ là con lừa thích nghe nịnh nọt. Có rồi. Được, vậy chúng ta liên minh với nhau đi. Người có gì đáng sợ chứ? Đồ tà còn muốn mượn sức của ta để nên Ngô Thiện Vu kìa. Nếu có thể mượn tay đồ tà giết Nam Bình, nhất định có thể khiến đảng phái của hoàng đế thiệt hại nghiêm trọng. Hiệp ước, nhớ trong đầu không cần bắt tay đâu. Được. Ngay cả bắt tay cũng không muốn sao? Lúc nên làm dịu bầu không khí nhất, sao mình đột nhiên không biết nói gì thế này. Đến Hung Nô rồi. Cuối cùng cũng đến. Hoan nghênh cô đến Hung Nô, đại vu xinh đẹp của ta. À không, tân nương của ta. Cướp dâu. Thái phó, xem ngài rồi đấy. Hoàng tử đồ tà vậy mà đích thân đến đón phái đại sứ giả của ta, thất kính. Nhìn điệu bộ này của đồ tà chắc chắn là muốn nuốt lời. Trong người hơi quen mắt. Hoàng tử đúng là quý nhân hay quên, vì chúng ta đã gặp nhau trong liệu vào buổi đàm phán hôm qua. Ta là thái phó nước Khánh Nam Bình. Ồ, là ngươi à, đừng cản đường. Hồng Tô, cô trốn trong đó làm gì? Ta cũng đâu có ăn cô. Một giây thương xót cho xe ngựa. Hồng Tô, đến bên cạnh ta. Hoàng tử đồ ta, tại sao ngài lại mặc hỷ phục? Đây là các phục mà người Hung Nô chúng ta đón khách mà thôi. Ta chỉ đi sứ, không phải hòa thân. Nếu hoàng tử không chân thành tiếp đón, thứ cho Hồng Tô khó mà theo ngài hồi cung. Dám từ chối mình. Vậy thì không đến được cô quyết định rồi. Hoàng tử, xin hãy tự trọng. Ôm chặt vào, bằng không lát nữa ngã xuống thì đừng trách ta. Nàng trốn, hắn đuổi theo, có chạy đàn trời cũng không thoát. Nam Bình chết tiệt, thông minh cơ trí đâu, thể sống chết bảo vệ tính mạng và trinh tiết của ta đâu, ta cần ngươi làm gì? Thái phó, bọn chúng bức hiếp người quá đáng, làm sao đây, có cần liều với chúng không? Việc nhỏ không nhịn sẽ loạn mưu lớn. Hồng Tô cô nương chịu nhục, chúng ta không thể phụ lòng quấy, cho xe ngựa đi theo bọn chúng, đợi đến doanh trại Hung Nô để tính sau. Xem ra lần này đi sứ không tránh khỏi phải đấu đá với nhau trong triều đình Hung Nô rồi. Nhưng dù thế nào đi nữa nhất định phải để Hồng Tô hạ độc người Hung Nô, đồng thời ám sát thành công đồ tà. Vương trướng của Hung Nô. Hả? Phản kháng cũng vô dụng thôi. Đồ tà, ngài muốn nuốt lời sao? Trong truyện thuyết cổ xưa của Hung Nô, thần nhân hợp nhất sẽ sinh ra sức mạnh nhất trên đời. Cô là Hồ Tiên, ta là hoàng tử Hung Nô. Nếu chúng ta sinh ra một bé trai thần nhân hợp nhất, sau này nó nhất định là chúa tể của vùng thảo nguyên này. Truyện thuyết kỳ quá gì thế này? Đầu thú treo tường. Khó rồi, mình biết nên làm sao xóa bỏ cái ý định này của đồ ta rồi. Hoàng tử chậm đã. Truyền thuyết cổ xưa mà ngài nói không tính trên người ta. Nếu ngài cưỡng ép chiếm lấy ta, ngược lại sẽ gây đại họa cho Hung Nô. Vậy là sao? Khổng Tử từng nói không nên tùy tiện cởi quần áo trước mặt phụ nữ. Ngài mặc quần áo đàng hoàng ngồi dậy, nghe ta nói cho rõ. Chật phiền phức. Để ta xem cô có thể giở trò gì. Sau lên đi Tô Tô, vận mệnh của ngươi nằm trong những bức tranh này đấy. Trước kia hiện đại chạy deadline cũng không điều mạng như vậy. Khí thế mạnh quá, rốt cuộc cô gái này muốn làm gì? Mời hoàng tử xem. Đây là bạn gái của cháu ngoại của Ngũ, muội muội của cô. Cả ta, nó chính là con của thần nhân hợp nhất. Ngài xem nó kỳ dị đến mức nào, ngay cả giới tính cũng không phân biệt được. Cái này, đây là anh vợ của thất cô gia của cháu gái thứ ba của ta. Hắn cũng là sản phẩm của thần nhân hợp nhất. Hắn biến dị rất nhiều, nửa bên trái là người, nửa bên phải là hồ ly. Ngày thường không dám ra ngoài, sợ hù người ta.
À phải rồi, ngoại trừ Hộ Tiên ta còn có dòng máu của rắn yêu. Nếu sinh ra quái vật thì đầu toàn là rắn thì vẫn còn may. Sợ là ta sẽ kế thừa tập tính của động vật đẻ trứng, sinh cho ngài cả một ổ trứng rắn. Dĩ nhiên, nếu ngài có thể chịu đựng được đám quái vật này vây quanh gọi ngài là cha, ta cũng có thể xả thân làm theo. Khoan đã, cô đừng vội cởi. Hình ảnh này tuyệt đối không thể xuất hiện trong cuộc đời chó lội của mình. Mẹ, cha! Tuyệt đối không thể. Không hổ là đại vua mà ta chọn chúng, nhanh mồm nhanh miệng, vô cùng thông minh. Ngài còn muốn làm gì? Chẳng lẽ vừa rồi không đủ sức đe dọa, tên này còn không bỏ cuộc? Ngài điên rồi. Trong nguyên tắc không phải vương phi của hắn là Ngạo Phượng à, bây giờ trêu chọc mình là sao? Ta hôn cô thì sao? Hôn cũng đâu có mang thai. Tôi sợ cô thì thế nào? Sợ cũng không mang thai. Đồ mặt vậy vô liêm sĩ. Biết vậy nên nói cả người mình đều là độc tố, chạm vào là chết. Bổn hoàng tử thật sự muốn cô lắm. Ta có nhiều trò không làm cho cô có thai đâu. Vậy sao? Trừ phi ngài không muốn mượn pháp thuật của ta lên ngôi thiền vu. Đồ nhân vật 2D tự đại, cho ngươi chút gió người liền bay đến không biết phương hướng, dám chọc đến tác giả quyển sách này. Cái gì? Sao cô ta biết kế hoạch trong lòng mình? Ngài tò mò vì sao ta biết được kế hoạch của ngài đúng không? Đừng quên ta biết phép thuật. Nhưng phép thuật này đối phó với ngài, hay là dùng để đối phó ngài? Để giúp ngài đối phó với đại vu Ô Lạp, phải xem thái độ của ngài đối với ta. Vậy nên con ngựa hung hăng nhất thảo nguyên ngài phải ngoan đó. Đánh xong lại xoa. Cô gái này khôn khéo thật. Ha ha ha. Chinh phục cô gái có cá tính như thế mới thú vị chứ. Vậy hãy để ta chiêm ngưỡng bản lĩnh của cô đi, Hồng Tô. Hoàng tử, đại sứ thần nước Khánh đã đến Vương Đình Đại Trướng rồi. Đại vua của ta, trước khi ta và cô hợp tác, cô chơi với ta trò chơi cuối cùng đi. Mình phải xem đại sứ thần mà Diệp Kinh Cước phái đến có bao nhiêu bản lĩnh. Đại trướng Vương Định hung nô. Với tư cách là quốc gia đàm phán bình đẳng, vừa nãy mình đã nể mặt Đồ Tà, nếu tiếp tục nhẫn nhịn sẽ tổn hại đến khí tiết Đại Khánh. Tiếp theo phải đánh tan nhuệ khí của Đồ Tà rồi. Sao nào, bây giờ Nam Bình đại nhân mới đến, ta đã chơi được vài vòng với Hồng Tô đại vu rồi. Trời, chẳng để hắn cưỡng bức Tô Tô. Sắp đến phân đoạn hai bên đáp lễ nhau rồi. Là ảo giác của mình ư? Sao mình cảm thấy khí thế cả người của Nam Bình đã khác trước? Ngày thường ít thấy hắn tức giận lắm. Hoàng tử điện hạ, đây là lụa gấm vân cẩm cao cấp nhất của nước Khánh chúng ta, mỗi năm mới có 3 cuộn, được xem là đồ vật của thần tiên cực kỳ trân quý. Hãy mang 3 cuộn vân cẩm đến tặng hoàng tử để bày tỏ lòng hoàng ý của nước Khánh ta. Đóng phải đách này cũng xứng để thể hiện thành ý với bổn hoàng tử à. Sứ thần nước Khánh. Ha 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 ha, quý tộc hung nô. Chật, tên Đồ Tà này lại muốn gây chuyện. Đóng vải rách như vậy lại được người Trung Nguyên các ngươi coi như là báu vật. Sao nó có thể so được với áo lông của hung nô ta, bền chắc ấm áp lợi cho chiến đấu. Sự văn nhã tinh tế của người Trung Nguyên các ngươi chỉ là thứ nực cười và rẻ tiền trong mắt hung nô phóng khoáng ở Đại Mạc Thảo Nguyên thôi. Gấm cẩm vân này còn bao gồm lòng tôn kính dâng cho tổ mẫu của hoàng tử điện hạ, trưởng công chúa Vĩnh An của nước Khánh ta. Trưởng công chúa Vĩnh An. Tổ mẫu. Trưởng công chúa là đế cơ thứ 3 của cao tổ hoàng đế nước Khánh, năm đó đi săn ở biên cảnh bị hãn vương hung nô rồi đời trước đánh lén cưỡng bức, nhưng trưởng công chúa đã lấy đức báo oán, sinh 2 hoàng tử và 1 công chúa cho hãn vương đời trước, đồng thời mang đến y thuật và kỹ thuật dệt tân tiến cho hung nô, dâng hiến cả đời mình cho họ. Bà ấy thích nhất là vân cẩm của quê hương. Chắc chắn trưởng công chúa Vĩnh An không muốn thấy được phụ nữ nước Khánh bị sỉ nhục như nữa. Nhất định là bà ấy hy vọng con cháu của mình có thể lấy lễ đối đãi với nước Khánh, hòa bình sống chung với nhau. Chuyện này từ nhỏ mình đã được tổ mẫu nuôi nấng, có tình cảm rất sâu sắc với bà ấy. Nhớ đến giọng nói thần thái và lợi dạy của bà
bèn làm cảm thấy hành động hôm nay của bản thân đáng hổ thẹn với bà ấy. Kỹ năng ngoại giao của Nam Bình rất mạnh, chỉ cần không chạm đến lợi ích của đảng phái hoàng đế, hắn cũng biết phân rõ phải trái trước chuyện quan trọng thế này. Xem ra lần này đi sứ có lẽ có thể đặt dấu chấm hết vĩnh viễn cho cuộc chiến tranh của nước Khánh và Hung Nô. Tương lai còn cần lợi dụng sức mạnh của hoạt đàn sứ giả của nước Khánh để kiềm chế đại vu, không nên làm căng quá, nên biết đủ thì hơn. Sứ tử nước Khánh đi được mệt rồi, bổn vương đã chuẩn bị tiệc rượu chiêu đãi các vị, mời vào chỗ ngồi. Hoàng tử điện hạ không hổ là con trai mà Thảo Nguyên Hung Nô nuôi dưỡng, đúng là khí độ bất phàm, người ưu tú như vậy nhất định sẽ là người kế vị tương lai. Ấy, lời này không thể đó vậy, bốn hoàng tử còn 2 ca ca nữa. Tên này cố ý gây thù cho mình, đúng là tên âm hiểm xảo trá, còn hơn cả hồ liên trên Thảo Nguyên. Nam Bình độc miệng thật, quả nhiên mắt hí đều là quái vật. Vào chỗ. Hồng Tô đại nhân, đây là chủ vị của đàn sứ thần, mời người ngồi. Cảm ơn các vị vất vả rồi. Cô phải ngồi bên cạnh ta. Hả? Cái con lừa thích nhìn nịnh này, mình phải nhịn. Tên này coi mình là ngựa của hắn à, muốn dắt là dắt. Hoàng tử, đồ ta, ngài gây ra đại họa rồi. Ngài dẫn ta tin diệt thế Hung Nô rồi. Hôm qua lão phu nhận được thần dụ của thiên thần nói cô gái này là đại vu giả, còn là tai tinh của Hung Nô, phải lập tức giết cô ta. Đại vu Ô Lạp, người lãnh đạo cao cấp của tôn giáo chủ của tôn giáo Hung Nô, ngay cả thiền vu cũng phải kính nể 3 phần. Nhắm vào đàn sứ thần như vậy, chắc chắn là nhân vật quan trọng trong phe chủ của chiến của Hung Nô. Chắc chắn tên đại vu này sợ mình đe dọa đến địa vị của hắn, nóng lòng muốn diệt trừ mình. Trò hay này đến nhanh hơn bổn hoàng tử dự đoán nữa. Đồ ta, ngài muốn làm gì? Tên đồ tà này ý vào Thiên Lang quân dũng mãnh thiện chiến trong tay mà luôn tùy hướng làm bậy. Bây giờ còn có nữ vua người Hán kia nâng đỡ, dám được vô đầu tiên công khai khiêu khích thần uy của mình. Đồ ta, tên phản bội! Ta nắm trong tay thần quyền của tôn giáo Hung Nô, ngay cả các cha ngươi cũng phải kính nể ta 3 phần. Thằng đanh như ngươi muốn chơi quyền mưu với ta vẫn còn hơi non đấy. Ngươi muốn đối nghịch với thiên thần sao? Ai là tên phản bội? Cái... Phản rồi. Nếu cả hãng lập Đồ Tà làm người thừa kế, chắc chắn hoàng quyền sẽ vượt qua thần quyền. Không, với tính cách của Đồ Tà, không chừng sẽ trực tiếp giải tán vu giáo, lấy lại thần quyền từ tay mình. Ta là hoàng tử của người Hung Nô, ngươi chỉ là đại vua. Ngươi vĩnh viễn không thể đề nghị ta làm cái gì, vĩnh viễn không thể ra lệnh cho ta. Ngài nói đúng, thưa hoàng tử Đồ Tà. Chết tiệt, tuyệt đó không thể để Đồ Tà thừa cái vị trí của hỏa hãn. Ha. Hung Nô là một dân tộc có ý thức tôn giáo rất mạnh, sức ảnh hưởng của đại vua quá lớn. Hắn nói mình sẽ mang tai họa đến cho Hung Nô, chắc chắn lời này sẽ khiến tất cả người Hung Nô ồ ạt đứng về phía đối lập với mình. Vương phi của ta, vừa nãy Ô Lạp nói nàng là đại vu giả, nàng nên dùng cách nào để chứng minh thân phận bản thân mình đây? Ta biết rồi. Xem ra chỉ có một đại phụ nữ có thể được Đồ Tà nhìn với cặp mắt khác, đó là người mạnh mẽ có thể sánh vai với hắn. Mình phải chứng minh mình đủ mạnh, có tư cách trở thành trợ thủ của hắn, nếu không sẽ trở thành đồ bỏ. Nếu không qua được cửa ải này, Tô sẽ phải chết, những sứ thần khác có khi cũng sẽ bị xem như đồng bọn của yêu ma, tổn tác với nhau. Tô, cô chắc mình có thể đối đầu và trực diện với đại vu không? Sở dĩ mình chọn hôm nay đi sứ sang Hung Nô là vì theo dự toán của Thiên Văn Chiêm Tinh mà sư phụ cho mình chạng vạn hôm nay sẽ xuất hiện hiện tượng nhật thực. Nếu có thể lợi dụng tốt, chắc chắn mình có thể khiến mọi người tin tưởng. Chú cảnh sát ơi, con muốn tố cáo người này dùng lỗ mũi hừ con. Đừng giả thần giả quỷ, so với biết trước tương lai ai có thể thắng được người xuyên Việt chứ. Huống chi 100 người xuyên Việt cộng lại cũng không bằng tác giả là ta. Lên đi Hồng Tô, để ta xem rốt cuộc cô có bao nhiêu bản lĩnh. Cô ta có năng lượng khí thế mạnh quá, chẳng lẽ đúng là nhân vật lợi hại? Không được, mình phải tiên phát chế nhân, chiếm thế chủ đạo. Yêu nữ này dùng tà thuật đánh lén ta. Hả? Đúng là hiểm ác. Yêu nữ dám làm hại đại vua của chúng ta à? Đồ xấu xa, tan biến đi. Sao có cái ảo giác quen thuộc như anh em hồ lô cứu ông nội thế này?
Mọi người có gì từ từ nói, đừng đánh nhau. Ý người là gì hả đại vu? Ngươi muốn nói vừa nãy ta đẩy ngã ngươi à? Chực chực, tính cách nóng nảy của Tô Tô chẳng thay đổi chút nào. Đi ra! Đại vu với sức mạnh cổ tay của ta, nếu ta thực sự đẩy ngươi thì e rằng ngươi đã bay ra từ lâu rồi. Còn có thể nằm rạp trên mặt đất như con ba ba ư? Có sức mạnh thần thánh như vậy, xem ra Hồng Tô là đại vu thật rồi. Chắc đây là thần nữ trong truyền thuyết đó. Không ngờ phụ nữ Trung Nguyên này nổi nóng lên không thua kém gì phụ nữ hung nô. Thằng Đanh, đứng lại cho ta. Con trai chạy vào sông đi, mẫu phi của con không biết bơi. Ta đã ngửi thấy mùi Nhật Thần nổi giận. Có người phản bội Nhật Thần, giả danh ngài giết chết con dân Nhật Thần, âm mưu chiếm đoạt quyền lợi về địa vị. Nhật Thần nổi giận rồi. Ngươi nghĩ ngươi là ai? Con gái của Nhật Thần hả? Niềm vui và nỗi buồn của Nhật Thần là thứ mà ngươi xứng đáng nghe được à? Chỉ có ta mới có thể giao lưu với Nhật Thần. Ác ma giống như mây đen, âm mưu che lấp ánh sáng của Nhật Thần. Nhật Thần à, xin ngài đừng để con dân hung nô bị ác ma che mắt nữa. Xin ngài hãy cho bọn họ thấy bộ mặt thật ngay bây giờ. Có người phản bội Nhật Thần, giả danh sát hại con dân ngài, âm mưu đạt lấy quyền lực và địa vị. Nhật Thần sắp giáng hình phạt rồi. Ả yêu ma kia, người dám tung lời bịa đặt, hãm hại đại vu, tội không thể tha. Tuy con Ả người Hán này chưa trực tiếp nói ra tên của mình, nhưng câu nào cũng ám chỉ mình chính là ác ma trong lời của cô ta, vấy bẩn danh tiếng của cô ta. Vấy bẩn danh tiếng của ta, đúng là hiểm ác. Người đâu, mà lấy đầu ác ma này, đốt cháy thi thể hiến cho Nhật Thần. Vâng. Hồng Tô, đây là cơ hội cuối cùng rồi, cô đừng lấy lỡ. Tô Tô. Gì vậy? Sao cũng thấy mặt trời nữa? Nhật Thần bất giận. Chắc chắn cô gái người Hán này là con gái của Nhật Thần, mau dập đầu tạ tội với cô ấy để Nhật Thần tha thứ đi. Xin ngài tha cho chúng con. Tô Tô nhảy múa trong gió với bộ quần áo đỏ rực, giống như mạn châu sa hoa nở rộ trong địa ngục. Nàng nhắm mắt khẽ ngửi hơi thở trong gió, giống như đang bắt lấy mùi vị của vận mệnh, lại giống như đang lắng nghe giọng nói của thiên thần. Dáng vẻ kia vừa xinh đẹp vừa thần thánh, khiến người hung nô không nhịn được quỳ dưới chân người nước Khánh như nàng, không ngừng dập đầu liên tục van xin. Chẳng lẽ thực sự bởi vì đại vu bất kính với Hồng Tô khiến cho thiên thần nổi giận? Con gái của Nhật Thần, xin cô hãy khiến Nhật Thần ngu giận, trả lại mặt trời cho chúng ta. Con gái của Nhật Thần, xin cô nói cho Nhật Thần đại nhân, người hung nô chúng ta vĩnh viễn trung thành với ngài. Con gái của Nhật Thần, ta bằng lòng giết chết tên ác ma ý định thôn tính mặt trời kia, xin hãy nói cho chúng ta tên của ác ma. Đây hẳn là nhật thực mà Khâm Thiên dám ghi chép lại. Người hung nô có ý thức tôn giáo mạnh nên mới cảm thấy đây là thiên thần nổi giận. Không ngờ Tô Tô đã khéo léo vận dụng hiện tượng thiên văn này. Như vậy cũng tốt, dựng nên địa vị đại vu là cách tốt nhất để bảo vệ tính mạng và sự trong sạch của cô ấy, bảo vệ con đại sứ thần. Hàng tử độ ta, sao ngài không xin Nhật Thần nguôi giận? Thuận thì sống, thuận ta thì nghịch ta thì chết. Cho dù là Nhật Thần chắn đường ta cũng không do dự vung đao chém hắn xuống. Lòng chinh phục mạnh quá, xem ra tên đồ tài này hoàn toàn không kính nể và tôn thờ Nhật Thần gì cả. Cho dù trời long đất lở, chiến mã và loan đao hắn cũng không dừng lại. Hoàng tử đồ ta, Nhật Thần nhờ ta hỏi ngài, người hung nô đang đối mặt với mối nguy cực lớn, ngài có thể bảo vệ con dân hung nô, dẫn dắt các chiến sĩ hung nô tiêu diệt cái ác, giành lấy cuộc sống mới không? Ta làm được. Hồng Tô nói như vậy là muốn giúp mình lấy được lòng nhân, lót đường cho mình. Thế lực của ác ma rất to lớn, người hung nô cần có đồng minh, ngài bằng đồng cùng các đồng minh giúp đỡ lẫn nhau chứ. Nếu bạn bè thật lòng với chúng ta cũng sẽ chân thành báo đáp. Dù là nghèo khó hay giàu sang, bệnh tật hay khỏe mạnh, đau khổ hay hạnh phúc, ngài đều bằng lòng cho nhã lễ phép suốt đời tôn kính ta chứ. Cô ả gian xảo, dám nhân cơ hội chèn ép mình. Bảo đồ tạ thề với Nhật Thần trước mặt trời, lần này hắn không thể làm gì mình nữa. Nhật Thần à, xin hãy quay về đây. Hàng tử đồ tà hứa sẽ thay ngài tiêu diệt cái ác, xin hãy nhân từ với người hung nô. Ta không tin có Nhật Thần gì đó đâu. Nhật Thần, xin hỏi ngài có đồng ý cho ta lấy con gái ngài không? Nếu ngài tiếp tục để cho trời xanh, ta xem như ngài đồng ý nhé. Cái gì? Nhật thực hết kết thúc rồi, hắn hỏi vấn đề này trong thời khắc quan trọng như vậy, mình cũng không thể khiến trời tối lại lần nữa. Cô xem, bầu trời trong xanh rồi, nhạc phụ đại nhân đã đồng ý cho chúng ta kết hôn. Hả?
Vậy cũng được à? Chúc mừng thần và vương kết hợp với nhau. Hoàng tử phi vạn tuế. Hôn đi. Chết tiệt, tên đồ tài này đúng là khó đề phòng. Gì thế này? Thanh bào mỹ thiếu niên, hoàng thụ nhất thần tiên. Sư phụ. Sư phụ. Bạch Khanh. Lâu rồi không gặp. Ngươi là ai? Đây là hóa thân của Nhật Thần từ trên trời rơi xuống. Apollo. Chân thân của Nhật Thần giáng lâm rồi. Ôi, hôm nay thấy được hình dáng Nhật thật của Nhật Thần, đời này không còn gì hối hận nữa. Ồ, nhạc phụ xin nhận một đại của con. Hả? Sứ thần đại nhân đến đây. He. Ít đàn ông trung nguyên là có thể chịu đựng được sự chiêu đãi nồng hậu của phụ nữ hung nô bọn ta lắm. Xem ra đại sứ thần hơn phân nửa là giọng nam trung rồi. Thái phó đại nhân. Đêm đã khuya, chi bằng để mấy mỹ nữ này dìu nè vào liều đi. Tin ta đi, ngài sẽ có một đêm tuyệt vời. Phải, nghe nói người hung nô nhiệt tình như lửa, lúc chiêu đãi khách quý sẽ để vợ và con gái mình ngủ với họ. Trước khi mở tiệc, mình để Bạch Khanh ném vào liều ngựa yêu của hung nô để thu thập tình huống chữa trị của độ tà. Thời gian mở tiệc đã qua một nửa, sao còn chưa thấy Bạch Khanh quay về? Vậy người chiêu đãi khách nữ thì sao? Có thể để chồng và con trai mình ngủ với họ không? Ha. Dĩ nhiên chỉ có thể để ta chiêu đãi khách nữ cao quý nhất. Sao hả? Cô có muốn ta không? Quan niệm hai nước chúng ta khác biệt, đừng ép buộc nhau. Sao hả? Cô cảm thấy phụ nữ hung nô chúng ta lẳng lơ, trác tán, phóng túng trị lạc ư? Sao 8 chữ này nghe quen thế? Chiến tranh liên miên không ngớt, mỗi lần đánh xong sẽ để lại một nhóm quá phụ. Bộ tộc toàn là phụ nữ sẽ không sống được lâu, vì vậy phải nắm bắt tất cả cơ hội để mang thai, sinh ra bé trai thông minh khỏe mạnh. Bất kể cho đứa bé là người nước nào, chỉ cần nó sinh ra ở hung nô thì nó chính là người hung nô. Bộ tộc sẽ nuôi lớn nó, sau khi lớn lên phải bảo vệ mẹ và em gái, bảo vệ bộ tộc của mình. Nếu không phải người hung nô xâm lược, sao nước ta lại xuất binh nghênh chiến chứ? Đối với các ngài mà nói, người hung nô chết trên chiến trường là anh hùng, nhưng với người nước Khánh, bọn ta thì là quân xâm lược. Bọn ta cũng có rất nhiều quá phụ, cũng có rất nhiều người cha và con trai chết trên chiến trường. So với người hung nô, bọn họ càng vô tội hơn. Cái gì vậy chứ? Theo thần dụ của thần mặt trời, cuối cùng có ngày nước Khánh, hung nô và 5 quốc gia khác ở Trung Nguyên đều hợp nhất thành một nước. Không còn chiến tranh, các dân tộc sẽ đoàn kết lại, giúp đỡ lẫn nhau. Với tư cách là người hiện đại xuyên Việt từ hơn N năm sau, mình đã nhìn thấu hết mọi thứ rồi. Hôm nay mình nói như vậy, có lẽ sách sử hiện đại sẽ có thêm một tiên tri vĩ đại tên là Hồng Tô. Tiêu rồi, ly màu bạc là rượu mạnh mà mình vào đồ ta uống, ly đồng là rượu hoa hồng mà Tô uống. Tô uống nhầm ly rồi. Thần nữ vạn tuế, mong thần nữ nhận lời chúc phúc của chúng ta. Mọi người cùng ném thần nữ lên nào. 1, 2, 3, bay nào. Cái quái gì vậy? Má ơi, cao quá, ta sợ đủ cao. Nghe thấy chưa, thần nữ nó chưa đủ cao, mọi người ném mạnh lên. Thần nữ xin hãy mang hòa bình đến cho chúng ta. Đồ khốn kiếp, không những khiến mình mất đi hết mặt mũi, còn cướp đi vinh quang và địa vị của mình. Ta về sẽ yểm thuật giáng đầu lên ngươi, khiến người sống không bằng chết, vậy mới có thể nguôi ngoai mối hận của ta. Mật thám của Ngạo Phượng. A Triết. Đại vua đừng vội, ngài có Yên Thị và hoàng tử Thần Vu làm chỗ dựa, Hồng Tô kia chỉ là con kiến hôi trước mặt ngài thôi. Huống chi đệ tử còn giỏi dùng một loại cổ thuật cực kỳ lợi hại, đệ tử nhất định sẽ giúp ngài đạt được mong muốn, khiến Hồng Tô sống không bằng chết. Yên Thị, chính thê của đại thiện vua hung nô, tương đương với hoàng hậu. Tốt. Vừa hay lăng mộ của ta thiếu một cái xác bà đồng có pháp lực cao cường để xử mộ. Hồng Tô sức hút thật, bổn vương chinh chiến nhiều năm vẫn chưa lấy được lòng dân, cô ấy mới đến hung nô có một ngày mà đã làm được rồi. Đúng là tài giỏi. Không hay, e rằng đồ ta thích cô ấy rồi. Hoàng tử điện hạ nhiều năm về trước, hai nước chúng ta đã kết thân với nhau. Bây giờ nếu bảo hoàng tử chọn ra một người hòa thân đến hung nô trong số các công chúa của nước Khánh, ngài có đề xuất ai không? Ví dụ như Ngạo Phượng công chúa mấy ngày trước. Hả? Ngạo Phượng là ai? Vợ của ngươi à? Thái giám như ngươi cũng lấy được vợ à? Hoàng tử, thần là thái phó không phải thái giám.
Gặp loại người vô tâm như tên này, thông minh như mình cũng bó tay. Không. Đột nhiên không sao chứ. Sư phụ. Xem ra Bạch Khanh đã thành công rồi. Đồ ta, ngươi không lên mặt được bao lâu nữa đâu. Các ngươi xem kìa, thần tôn biết bay. Wow, không hổ là hóa thân của Nhật thần. Thần tôn xin hãy nhận lấy lợi chút rượu của chúng ta, thanh tẩy cho chúng ta đi. Trời ơi, bây giờ trong mắt người hung nô, sư phụ là Nhật thần, mình là con gái Nhật thần, ôm ấp cha trước mặt nhiều người như vậy còn ra thể thống gì nữa. Sư phụ, ngài làm việc của mình đi, ta không sao. Tiêu rồi, vừa nãy bị ném cao quá, sợ đến mức nhũng cả chân. Cẩn thận. Tô Tô chết trong sự ghen tuông của đàn ông. Tiệc rượu tối nay chính thức bắt đầu. Mời Nhật thần và con gái Nhật thần nhận lấy lời chúc rượu của chúng ta. Chuốt say nhạc phụ và thái phó trước, sau đó làm với Tô Tô. Ta sẽ uống thay rượu của con gái Nhật thần. Vô, nhạo vô. Vô, ngươi mắng ta là vô sĩ. Cho dù ngươi là Nhật thần thì cũng không thể mắng bổn vương. Không phải chứ, đã muốn so tài. Điều ngủ của Độ ta. Mình nhớ đêm qua người hung nô nhiệt tình quá, mình sư phụ và Nam Bình luân phiên ra trận cũng không đỡ nổi. Lão huynh đệ thì phải uống cạn đi. Cuối cùng bị tất cả mọi người đuổi theo mời rượu. Cạn đi nào huynh đệ. Tình huống vô cùng hỗn loạn, sau đó xảy ra chuyện gì thì mình cũng không nhớ nữa. Thần nữ đại nhân, người còn thừa nhiều rượu lắm, sao không muốn hết? Trời đất ơi. Đúng vậy, vừa nãy mình mơ thấy ác mộng Nam Bình ám sát Đồ Tà nên mất giật mình tỉnh dậy. Nhưng mà tình huống gì đây? Với kinh nghiệm nhiều lần của mình, chỉ là sau khi uống say không cẩn thận ngủ cùng một giường mà thôi. Chị đây có kinh nghiệm rồi, chắc chắn đêm qua chẳng có gì hết. Nhưng mà tình huống này hình như mình cảm thấy trên giường có thêm một người, nên có thêm một người, thiếu ai đó không quen cho lắm. Trong tình huống này, người dậy đầu tiên là người khó xử nhất. Mình nên giả bộ ngủ, im lặng quan sát tình huống xem sao. Hả? Sao ba người này lại nằm trên giường mình? Rốt cuộc tối hôm qua đã xảy ra chuyện gì? Sao mình mệt thế? Ông trời phù hộ, đừng cho Đồ Tà qua đây. Chết tiệt, ông trời khốn nạn. Đừng có cọ mũi ta như con chó vậy chứ. Trời đất, tối qua uống rượu, sáng nay không đánh răng đã uống hôn hết. Môi của ta không phải là môi mà là tôm nõn thơm ngon. Tên háo sắc, muốn chơi ta, không có cửa đâu. Ha, ta không tin ta làm không được. Cứu, tên này cố chấp quá. Dừng miệng. Sát khí mạnh quá. Tối qua bổn vương kính rượu cho Hồng Tô, thái phó cứ cản lại, không ngờ thái phó nhỏ nhen như vậy. Suýt nữa là thành công rồi, mất hứng quá. Không nhỏ đâu, so với thứ phía dưới của hoàng tử, tính khí của thần rộng rãi hơn nhiều. Nam Bình, cái độ có cha sinh mà không có cha vậy, dám mạo phạm bổn vương. Ta mắng Nam Bình, sao ngươi còn tức giận hơn cả hắn? Không hay rồi, hoàng tử, trong trại bùng phát dịch bệnh, đột nhiên chết rất nhiều người, đại vua đã dẫn người đến chữa trị, mời ngài nhanh chóng vương trướng bàn cách giải quyết. Dịch bệnh? Tiêu rồi, y thuật nước mình lạc hậu, sợ nhất là dịch bệnh. Trận đại dịch 10 năm trước đã suýt giết sạch tộc Hung nô. Chẳng lẽ dịch bệnh này là do Bạch Khanh gây ra? Làm tốt lắm, như vậy thì ít thì 20 năm, nhiều thì trong vòng 100 năm Hung nô không có sức nam hạ nữa. Nhật thần, chúng ta đi xem thử đi. Được. Ta và Bạch Khanh ra ngoài xem thử. Hai người mau tìm mảnh vải che miệng mũi lại, đề phòng bị truyền nhiễm. Không có việc gì thì ở hạn chế ra ngoài, ở riêng trong liều. Sư phụ thân với Nam Bình, lần này đến Hung nô rất có khả năng là giúp đỡ cho kế hoạch của Nam Bình. Tối qua sư phụ rời khỏi xứ Vũ Tiệc, qua rất lâu mới trở về, có lẽ đã lén lút làm chuyện gì đó. Nhưng với lòng nhân từ của lương y, sư phụ sẽ không dùng cách lan truyền dịch bệnh để đối phó với người dân Hung nô vô tội đâu. Rốt cuộc chuyện là thế nào? Trại tập trung bệnh nhân. Ha, quả nhiên không ngoài dự đoán của bổn tôn, cái gọi là dịch bệnh chỉ là thuật che mắt của tên đại vua kia thôi. Sư phụ, lúc nãy ngài xem bệnh cho vài bệnh nhân, nhưng từ đó đến cuối không nói lời nào, ngài có chuyện khó nói ư?
Dịch bệnh là do ả yêu nữ Hồng Tô lan truyền, mau mang yêu nữ kia đến chỗ đại vua để thanh tẩy, như vậy dịch bệnh sẽ hết. Mau bắt kẻ ác ôn đó. Xuyệt. Tư thế xấu hổ này gần quá, lần đầu nhìn mặt sư phụ gần như vậy, chói mắt quá đi. Để không bị chói mù mắt, mình vẫn nên quay người lại. Sao cảm thấy càng sai trái hơn? Mình ngồi xuống chắc là không sao đâu. Ôi mẹ ơi, góc nhìn tồi tệ quá. Dùng lúng túng để che giấu lúng túng, thứ nhận được chỉ có thể là càng lúng túng hơn. Tư thế này vẫn là tư thế bình thường nhất. Nhìn voi từ xa, nhìn gần voi lớn, voi đúng là lớn, đúng là voi lớn. Thứ ôn dịch này thực ra là một loại cổ độc có thể hóa giải bằng cách dùng thiên tuế thảo, không có tính truyền nhiễm. Vi sư đáng loại độc này khả năng lớn là do đại vua hạ, hắn muốn mượn cơ hội này lấy thi thể để dùng thuật tiện đổ tội ôn dịch này lên người ngươi. Hắn muốn nhiều thi thể như vậy làm gì? Sư phụ nói một hơi nhiều như vậy, chẳng lẽ định dùng trước toàn bộ lời thoại xuất hiện? Theo vi sư. Sư phụ, lần sau trước khi ba nhớ thông báo một tiếng, tim đột nhiên chịu không nổi đâu. Sư phụ đúng là một thiếu niên tự do như gió. Ngài ấy thích bay như vậy, không chừng phát minh máy bay sớm hơn anh em nhà Pride đấy. Trăm dặm bên ngoài, vi sư chịu ý trách của thái phó mấy ngày nay trước đến vương đô hung nô để khảo sát. Lúc đi ngang qua hoang mạc tình cờ phát hiện nơi này có án khí sâu nặng, có thể đại hung. Thì đã đại vua cho xây hố chôn với quy mô hàng vạn người ở đây, còn xa hoa hơn cả đế lăng. Thì đã là vậy, lúc ôn dịch bùng phát, hoàn toàn không kịp thống kê số người chết. Như vậy đại vua có thể nhân cơ hội này vận chuyển thi thể của dân chúng đến lăng mộ của mình để chôn chung. Vì lợi ích cá nhân mà làm liên lụy đến dân chúng vô tội, tên đại vua này đúng là đáng chết. Vi sư đã có kế hoạch hay để hóa giải gian kế của đại vua, nhưng vi sư muốn nghe ý kiến của người về việc thái phó ám sát việc hoàng tử hung nô. Việc này đồ nhi còn phải xin sư phụ chỉ giáo. An gia nên giải, không nên kết. Thái phó âm mưu ám sát độ tà có phải quá đà hay không? Mặc dù nước Khánh và hung nô giao chiến nhiều năm, nhưng vẫn có khả năng đàm phá hòa bình. Một khi chúng ta ra tay với kẻ thống trị cấp trên như đồ tà, vậy quan hệ hai nước không còn đường lui nữa. Cho nên đồ nhi nghĩ nên kiểm tra xem lần này đồ tà có thực sự muốn thật lòng đàm phán hòa bình hay không, sau đó mới quyết định có ra tay với hắn không. Cho dù là quyết sách gì, người chịu khổ vẫn là dân chúng hai nước, chúng ta vẫn nên hành động thận trọng. Nó hay lắm, trái tim người hành y. Tuy ngươi thiên về dùng độc hơn, nhưng là đường đệ của ta thì phải ghi nhớ 5 chữ này. Vâng. Xem ra tuy sư phụ và Nam Bình là bạn tri kỷ của nhau, nhưng ngài cũng không đồng ý với một số cách làm và quan niệm của hắn. Còn nữa, không cho phép ngươi nghi ngờ cách làm người của vi sư bất cứ lúc nào. Hả? Con không có. Sáng nay đồ nhi nghi ngờ vi sư là kẻ gây nên trận ôn dịch này đúng không? Sao ngài lại biết? Trước kia ngươi vô tình giúp vi sư giải âm dương cửu độc trong cơ thể, khiến hai người chúng ta sinh ra hiệu ứng đồng thể liên tâm. Đạo hạnh của vi sư cao hơn ngươi cho nên có thể biết được tâm trạng ngươi, nhưng ngươi thì không thể cảm nhận được tâm trạng của vi sư. Đồng thể liên tâm? Vậy Độ Nhi cũng có gì riêng tư trước sư phụ rồi. Sau khi Độ Nhi biết đến biên cương cũng không quá an phận nhỉ? Tuy không đến nỗi đêm nào cũng hoang dâm vô độ, nhưng dục vọng không giảm, thậm chí còn hơn cả lúc ở kinh thành, khiến vi sư có đồng thể liên tâm với người càng phiền não. Sư phụ xin ngài mau quay trở lại hình tượng súng bắn đậu đi, nói nhiều dễ cắn trúng lưỡi lắm. Rừng rậm hoang dã. Đồ Nhi, ngươi dựa theo phương thuốc giải cổ độc chương 116 trong độc kinh, dùng cỏ thiên tuế chế thành thuốc xả cho bệnh nhân uống thì có thể phá giải gian kế của đại vua. Vi sư có việc về đạo cung trước đây. Đi vội như vậy sao? Vậy khi nào ngày về? Rốt cuộc sư phụ có biết Nam Bình hại mình rơi xuống vực không? Theo biểu hiện trong mấy ngày nay của ngài ấy, rằng Nam Bình đã sống ngài ấy. Mình cứ cảm thấy sư phụ đang cố ý trốn tránh đề tài này. Mình cũng không dám tùy tiện hỏi, sợ ảnh hưởng đến tình sư đồ của hai người. Kỹ năng chế độc của người có tiến bộ, lại có Tử Tiêu giúp đỡ, cẩn thận một chút là được, không cần vi sư tọa trấn. Vi sư tin người nhất định có thể đánh bại tên đại phu đó, cứu vớt dân chúng hung nô, tích công đức 100 năm. Sư phụ. Vâng, đệ tử sẽ không phụ lòng ngài. Sư phụ, Đồ Nhi đi đây.
Hoa nở hoa tàn, duyên đến duyên đi, vạn vật thế gian có quy luật của riêng nó. Tô Tô và Nam Bình kết oán đã lâu, nếu mình xen vào khó mà không thiên vị ai được, vẫn nên bình tĩnh theo dõi tình hình thôi. Vương đình hung nô. Hoàng tử, trước kia trong thành bùng phát ôn dịch đều là đưa người bị nhiễm thành ra ngoài thành, tiêu hủy bất kể sống chết. Như vậy mới có thể ngăn cản sự lây lan của ôn dịch, đảm bảo an toàn cho những người dân khác. Đó là trước kia, nay vương đô do bổn hoàng tử phụ chính, tuyệt đối không thể tàn nhẫn giống như trước. Có thể đưa bệnh nhân ra ngoài thành cách ly chữa bệnh, nhưng tuyệt đối không thể không trị mà giết hết, bỏ mặt hàng vạn sinh mạng. Nói đến cùng đều do ngài xem nhầm ác ma thành thần minh mới khiến chư thần nổi giận, giáng tà hạ xuống hung nô. Ôn dịch bùng phát, Hồng Tô và Tiêu Chân Nhân nháy mắt biến mất. Ta thấy bọn chúng chính là bọn lừa đảo, làm chịu cơn thịnh nộ của Nhật thần gì chứ, chỉ là chó ngáp phải đùi thôi. Ai là bọn lừa đảo? Không phải cô ta chuồn rồi sao? Sao lại về đây? Đúng là không thấy quan tài không đổ lệ. Rốt cuộc cô gái này là thần nữ hay là yêu nữ? Hồng Tô, nàng về rồi. Ta biết nàng không phải loại tiểu nhân phản bội đó mà. Đại vua có địa vị cực cao hung nô, nếu vạch trần việc hắn dùng cổ độc hại dân chúng, xây dựng hố chôn thi thể cho mình, nhất định sẽ dấy lên sự nghi ngờ và lên án của dân chúng đối với người thống trị, là một cơ hội tốt khiến hung nô nổi loạn. Nhưng lỡ như đồ tài thực lòng đàm phán hòa bình với nước Khánh, vì để ổn định lòng dân, tốt nhất có sự thật về ôn dịch lần này. Chi bằng âm thầm giúp đỡ đồ tà vậy? Hoàng tử điện hạ, đại vua mới là ác ma, chỉ cần thiêu chết hắn, ôn dịch tự nhiên sẽ kết thúc. Cái gì? Ngươi dám trả đũa? Nếu mọi người không tin thì hãy cho ta và đại vua mỗi người tìm 3 bệnh nhân đến chữa bệnh. Ai chữa không khỏi thì người đó chính là ác ma. Ngươi dám đấu với ta không? Có gì không dám. Nhưng nếu ngươi thua thì phải chịu thiêu sống trước mặt mọi người. Đoàn sứ thần nước Khánh cũng phải chôn cùng với ngươi. Cổ độc này là do mình bày dạy công chế ra, còn dùng thêm bí thuật mà A Triết cung cấp. Trên thế giới này ngoại trừ hai chúng ta ra, không một ai có thể giải được. Chỉ cần cho người bệnh uống thuốc giải thì sẽ lập tức có hiệu quả. Hồng Tô, lần này ngươi chết chắc rồi. Trừ chuyện này ra, kể cả hoàng tử đồ tà bao che cho ngươi cũng phải bị giáng làm thường dân, tạ tội với chư thần, ngươi dám cược không? Xem ra đại vua có oán hận sâu sắc với hoàng tử đồ tà, chỉ mong ngài ấy nhanh chóng sụp đổ. Cái này, đừng khoác lác, ông vẫn chưa thắng đâu, kích động như vậy làm gì? Vẫn chưa nghe qua trèo càng cao thì ngã càng đau à? Tô Tô, lên đi. Ta tin nè, cứ dũng cảm so tài đi. Ta tin nè. Ba chữ này và ánh mắt nóng bỏng này quen thuộc quá. Sao có nhiều đàn ông tin mình như vậy chứ? Mình thấy hơi áp lực rồi đấy. Nửa hạt nén hương sao? Nhóm của Tô Tô. Thần nữ đại nhân, uống xong thuốc của người quả nhiên không khó chịu nữa. Thần nữ đại nhân, người đã cứu mạng của chúng ta. Mời đứng dậy đi. Sao lại như vậy? Nhóm của đại vua. Đại vua điện hạ, rốt cuộc vừa nãy ngài cho tôi uống cái gì? Tại sao lại tồi tệ hơn? Rõ ràng đã cho bọn chúng uống thuốc giải mà, rốt cuộc là sao đây? Ngươi uống thử thuốc giải của ta đi, uống vào thì sẽ không khó chịu nữa. Ô Lạp to gan, ngươi còn muốn ngụy biện thế nào nữa? Người đâu? Nhốt đại vua Ô Lạp và tất cả các tín đồ của hắn vào đại lao, tử hình vào để tế bái 4 ngày sau để xoa dịu cơn thịnh nộ của chư thần. Khoan đã, chắc chắn là có chỗ nào đó có vấn đề. May mà mình thông minh, với trước khi vào liều đối đầu với đại vua mà đã cho một loại nguyên liệu bí mật tương khắc với cổ độc, nhưng không có độc vào trong lọ xông ngải ở trại tập trung bệnh nhân. Người bệnh hít phải thương này thì cổ độc trong cơ thể sẽ thay đổi. Chỉ có uống canh cỏ thiên tuế do mình và sư phụ độc viện chế tạo mới có thể hoàn toàn loại bỏ cổ độc. Thuốc giải mà đại vua điều chế đã không còn tác dụng nữa. Nhà đầu này cũng có chút thủ đoạn đấy. Nhưng chỉ là mấy cái cây non hợp lại mà đã vọng tưởng muốn lật đổ đại thụ che trời như ta, như đại vua ta. Ha, chúng ta cứ đợi mà xem. Tuy lần này đã chiến thắng đại vua, nhưng bất an trong lòng vẫn không giảm bớt. Tên đại vua này hôn mưa gọi gió hung nô mấy chục năm, dễ dàng đối phó như vậy thật sao? Ha ha ha, bảo bối của ta, nửa ngày ngắn ngủi đã chế ra thần dược trị ôn dịch, nàng càng ngày càng khiến ta kinh ngạc đấy. Đồ háo sắc, sao đột nhiên ôm ta, mau thả ta xuống. Ngươi đi làm gì vậy? Mau thả ta xuống. Sức hấp dẫn của tình yêu xoay vòng xoay vòng.
Thôi xong nữa xong, ta sắp nôn rồi. Không hổ là nữ thần may mắn của ta, nhanh như vậy đã giúp ta đánh bại được đại vua. Mấy ngày sau ta phải giới thiệu nàng với các huynh đệ của ta, để đám ngu dốt đã thấy được thần lực vĩ đại của nàng. Ta không phải là nữ thần may mắn của ngài. Nếu ngài không thật lòng đàm phán hòa bình với nước Khánh, vậy ta chính là người muốn lấy mạng ngài. Phải mau chóng nói với Nam Bình sự thật của trận ôn dịch này và việc sư phụ đã rời đi, miễn cho hắn tưởng rằng ôn dịch do sự sư phụ phát tán, ra tay giết đồ tài trước. Hồng Tô, cuối cùng nàng sẽ là người phụ nữ của ta thôi. Nàng không trốn được đâu. Liệu sứ thần nước Khánh. Thái phó đại nhân, Diệp Tuấn Quân tin tưởng ngài như vậy, ngài lại ra tay với người phụ nữ của ngài ấy. Chúng ta vẫn luôn kính nể học thức và cách làm người của ngài, sao ngài có thể làm ra chuyện ác ôn như vậy? Ngài có xứng đáng với niềm tin của Diệp Tuấn Quân không? Hai người đang nói gì vậy? Tuy không biết đã xảy ra chuyện gì, nhưng mấy người cầm kiếm này chắc là người mà Diệp Kinh Cức phái đến bảo vệ mình. Xin lỗi, Hồng Tô đại nhân, chúng ta trúng mỹ nhân kế của phụ nữ hung nô, khiến người bị 3 tên đàn ông. Để xin lỗi, ta phải mổ bụng tự sát trước mặt Hồng Tô đại nhân. Chúng ta hẹn với Diệp Tuấn Quân. Trời ạ, các người hiểu lầm rồi, hôm qua không có chuyện gì cả, tội gì phải tìm cái chết chứ. Đúng vậy, đúng là ta có tư tình với Hồng Tô cô nương. Ta chưa cưới vợ, nàng ấy chưa lấy chồng, cho dù lén lút với nhau thì đã sao, liên quan gì đến Diệp Kinh Cức, liên quan gì đến các ngươi. Ngươi có tư tình với ta, sao ta lại không biết? Đây là chuyện không thể nào xảy ra. Ta ra ngoài giải sao? Diệp Kinh Cức, ngươi thật sự nghĩ rằng điều tốt đẹp trên toàn thế giới đều thuộc về ngươi, nghĩ rằng ngươi có muốn cái gì thì có cái đó sao? Ha, sao ta cho ngươi tọa nguyện được? Cho dù thế nào, Thái phó cũng là chủ đàn sứ giả, các ngươi dĩ hạ phạm thượng, hướng kiếm về phía ngài ấy là sai. Mỗi người viết một bản kiểm điểm, đợi Thái phó quay về phải xin lỗi ngài ấy đàng hoàng, hiểu chưa? Đây cũng là việc tốt cho các ngươi thôi. Ta biết các ngươi là người của Diệp Kinh Cức, một lòng bảo vệ ta. Vâng, nhưng Nam Bình là người cực kỳ quan trọng của hoàng thượng, đã có tiếng hẹp hòi. Vừa nãy các ngươi đắc tội với hắn, nếu không xin lỗi đàng hoàng, sau này hắn nhất định sẽ chờ cơ hội báo thù các ngươi. Thần nữ đại nhân, hoàng tử của chúng ta mời người đến vương trướng của ngài ấy dự tiệc. Biết rồi, đến ngay đây. Mới qua có mấy phút lại muốn gặp mình, sao tên đồ tà này dính như keo vậy? Các ngươi phái một người đi theo Thái phó luôn xem trọng mặt mũi hơn cả mạng sống, vừa nãy chịu nhục, đừng nghĩ quẩn nhảy hồ gì đấy. Vâng. Còn nữa, 6 kính chuyện đem đó cho ta, không được nói chữ nào với Diệp Kinh Cức. Mình không muốn hắn ghen. Vương trướng của độ tà lần này thuận tiện thăm dò thái độ của hắn, xem rốt cuộc hắn thật lòng muốn đàm phán hòa bình với nước Khánh, hay là vẫn muốn chuẩn bị xâm chiếm lần nữa. Đây là sao làm giống như cảnh cầu hôn ở hiện đại vậy? Hồng Tô, nàng thấy ta thế nào? Sao hắn này mặc đồ của người Hán cosplay à? Làm mà giống như là nam sủng mà phu nhân tiểu thư nhà nào bao nuôi vậy? Xin lỗi, ta vào nhầm phòng. Đợi đã. Xem ra đai lưng buộc lỏng quá. Sao đàn ông người Hán lại ăn mặc phức tạp hơn phụ nữ vậy? Phiền phức quá. Thượng đế ơi, đợi sau khi chế độ một vợ nhiều chồng được áp dụng, con muốn phong hắn làm hoàng quý phi, quản lý cục lục cung. Hắn là hoàng quý phi, vậy chúng ta thì sao? Tội háo sắc gặp trời, giảm phúc tổn thọ tổn khổ vô biên. Nếu muốn kiên cử thì rất đơn giản, không nghĩ đến nó thì sẽ qua. Chợt trên đầu chữ sắc có đục bộ đao. Mỹ nữ có qua ải Mỹ Nam, mình đúng là người phụ nữ có tội nghiệp sâu nặng. Lát nữa còn phải dụ hắn nói ra, không thể khiến quan hệ quá căng, vẫn nên giúp một tay thì hơn. Người đàn ông đầu tiên trong lịch sử bị tức đến phát khóc vì chuyện mặc quần áo. Tên này cũng nóng tính quá, vậy mà cũng có thể phân cao thấp với quần áo. Hoàng tử, tối nay ngày lại làm gì vậy? Trước kia hình như ta quá thô bạo với nàng, cho nên muốn thử học phong cách quyến liễu rũ trong gió của chủ đàn sứ thần các nàng để ở bên cạnh nàng. Gu của phụ nữ người Hán các nàng đúng là kỳ lạ, vậy mà không thích đàn ông hung nô oai phong cường tráng, lại thích loại ẻo lả khó bề phân biệt kia. Chắc hắn nói Nam Bình. Cầm kỳ thư họa, thi tuổi hoa trà gì chứ, cũng chỉ có người Hán các nàng mới thích làm những thứ lẹ lẹt này khi yêu thôi.
Ở Hung Nô làm gì phiền phức như vậy? Hai người chỉ cần 3 ngày là xác định quan hệ, sau đó mau chóng sinh con, sinh càng nhiều càng vinh quang. Mình hối hận lúc viết tiểu thuyết không có cho viết bản thân mình có bàn tay bạn có thể tùy ý mở ra cánh cửa thời không quá. Càng bằng không thì có thể cho người Hung Nô xuyên hết đến hiện đại sinh ba rồi. A Đồ nói, người Hán đều thích tình thơ ý họa, đạm luận triết học nhân sinh. Người có văn hóa như bổn hoàng tử, thiên hạ này không có người phụ nữ nào mà ta không theo đuổi được. Xem ra tối nay tên ngốc này định tấn công mình. Người ta thường nói uống say sẽ nói lời thật. Nếu có thể nhân cơ hội này chuốt say Đồ Tà, chắc chắn có thể hỏi ra hắn muốn đàm phán thật hay giả. Hồng Tô, trong tình cảnh này hay là chúng ta nói về người đầu tiên của nàng đi. Người đầu tiên còn chưa xuất hiện, ta cũng lười giả vờ trong sáng. Hồng Tô, ta biết nàng không phải là cô gái dễ khóc, lòng vững như đá, tràn đầy kinh nghiệm. Nếu có thể làm lại cuộc đời, nàng vẫn chọn gặp ta chứ. Tại sao phải làm lại, khó khăn lắm mới đến điểm cuối, ta chỉ muốn nhanh chóng nhắm mắt vào hòm thôi. Hồng Tô này là cao thủ, không làm theo lẽ thường, vừa trả lời rất cẩn thận, vừa không chừa lại cơ hội để nói tiếp. Đệ muốn gài ta, tỷ, ta là người cá đấy. Nghe hỏi ta nhiều như vậy đấy, tiếp theo đến lượt ta hỏi. Ly rượu này đã bỏ túy tiên tán, mà sư huynh chế ra 1 ly bằng 10 ly, không sợ Đồ Tà không nói ra sự thật. Nửa nấy hư sao? Không ổn rồi, ta say rồi, uống nữa là không làm được việc. Đồ Tà, ta biết ngươi còn muốn ngủ với ta mà. Nhưng tử lượng của tên này cao thật, bỏ thêm túy tiên tán mà còn có thể giằng co với mình một hồi. Tỉnh rượu luôn rồi, thứ này còn lợi hại hơn cả canh giải rượu. Ăn đấm của ta đi, ngài có ý phải không? Ngoan, đừng quậy. Hồng Tô, cái này đi sứ sang Hung Nô có phải muốn giết ta không? Trước kia mình luôn cảm thấy Đồ Tà hơi trẻ con và ngốc nghếch, nhưng mình đã quên hắn dẫm lên máu của cha, chú huynh đệ, từng bước đi lên ngôi vị thiền vua. Hắn như vậy chẳng khác nào Ung Chính đã chiến thắng trong cửu tử đoạt tích, sao có thể là một đứa trẻ được? Hồng Tô, trả lời ta, nàng muốn giết ta đúng không? Hàng tử uống say rồi phải không? Sao ta lại muốn giết ngài được? Hiện giờ ta và ngài cùng chung cảnh ngộ, giết ngài ta cũng không sống được. Còn về phần Nam Bình thì ta không biết. Nam Bình là quân sư của phe hoàng đế, là người muốn tiêu diệt nhà họ Tô mình. Nếu có thể mượn tay Đồ Tà diệt trừ hắn, chắc chắn có thể khiến phe phái của hoàng đế thiệt hại nghiêm trọng. Ha, nói hay lắm. Chúng ta là người cùng chung cảnh ngộ. Người hắn nóng quá, xem ra túy tiên tán có tác dụng rồi. Nhưng nói ra thì Hung Nô và nước Khánh có ân oán mấy đời và có mối thù chủng tộc với nhau. Huống chi trước đó ngài lại giết chết hàng trăm người dân nước Khánh ở những thành trấn phụ cận để trút giận, mang hết các thi thể chất đống trước thành U Vân. Nếu ta thực sự muốn lấy mạng của ngài thì cũng chẳng có gì là lạ. Chiến tranh vốn dĩ phải có người chết, đầu của đám người đó chỉ là sính lễ mà ta tặng nàng thôi, có gì đáng để bụng chứ. Ngài muốn đánh thì hãy đánh với quân đội của Diệp Kinh Cức, tại sao lại ra tay với người dân vô tội? Vô tội? Không, bọn chúng không vô tội chút nào. Bọn chúng trồng lương thực cho người của quân đội ăn, may đồ cho người của quân đội mặc, còn đưa con trai của mình cho quân đội làm binh sĩ. Theo tôi thấy, giết chết bọn chúng thì có thể tiêu diệt quân đội của các nàng từ gốc rễ, cho nên ta không cảm thấy bọn chúng vô tội. Không thể biến chiến tranh thành hòa bình sao? Trước kia xuất phát từ đủ loại cân nhắc, vốn không đành lòng ra tay với Đồ Tà, nhưng hôm nay hắn nói như vậy, sự tàn bạo và khát máu đang sâu vào xương, xem ra cần phải áp dụng biện pháp áp chế thế lực của Hung Nô rồi. Kẻ giết người sớm muộn rồi cũng bị giết. Sẽ có một ngày, người nước Khánh giết chết con dân của ta, cũng giết chết cả ta. Nếu ta chết, vậy thì mọi chuyện kết thúc, thiên hạ thái bình. Nhưng chỉ cần ta còn sống, chỉ cần ta còn một hơi thở, thì ta muốn giết chóc, cướp lấy mọi thứ mà ta muốn. Bao gồm nàng. Đồ háo sắc, nhiều lần cợt nhã ta, muốn giết chết ngươi thật. Ta mong đợi vào ngày đó đấy, nhưng nàng nỡ lòng giết không? Sao tên này lại đê tiện vậy chứ? Vốn nghĩ Đồ Tà thật lòng muốn đàm phán hòa bình, mọi người đều vui, nhưng mình không ngờ rằng hắn lại hiếu chiến khát máu như vậy. Trong đại yến của Vương Đinh Hung Nô vào 3 ngày sau, tất cả các quý tộc Hung Nô có ảnh hưởng lớn đều sẽ tham gia. Đến lúc đó, dùng trang chu điệp thì có thể diệt sạch thế lực thượng tầng của Hung Nô. Mỹ Nhân, nghĩ gì vậy?
Đúng là đã xấu mà còn lăng nhăng. Tuy đêm nay không cần dùng độc với ngươi, nhưng ngươi cũng phải trả giá đắt đấy. Đồ khốn, không có chuyện gì thì đi ngủ sớm đi. Tâm lý đã biến thái lắm rồi, thân thể nhất định phải khỏe mạnh đấy. Nhưng cuộc đời của ngươi chỉ còn lại 3 ngày thôi. Liệu sứ thần, ta về rồi. Hồng Tô đại nhân, sau này không cho phép cô về muộn như vậy nữa. Phụ nữ ở ngoài vào buổi tối này nguy hiểm lắm. Suýt nữa văng tim ra rồi. Ta vốn dĩ rất an toàn, gặp ngài mới là nguy hiểm đấy. Hơn nữa không phải trước kia ngài nói trong ta rất an toàn hay sao? Lỡ gặp phải tên mù thì sao? Quá, đầu như mấy tên tiểu nhân bằng mặt không bằng lòng. Ta rất hấp dẫn bởi vì ta giỏi trong việc là chính mình. Ta vĩnh viễn sẽ là chính mình cho đến khi ta chết mới thôi. Nếu ngài không thích ta trước mắt ta thì ngài có thể chết trước. Cô đàn ông không tranh cãi với phụ nữ. Là phụ nữ không thèm tranh cãi với đàn ông. Hồng Tô đại nhân, thái phó đợi người ở cửa cả đêm, lo lắng đi qua đi lại chưa ăn cả bữa tối. Hả? Tên này lợi dụng mình hại mình rơi xuống vực, còn muốn giúp hoàng đế tiêu diệt nhà họ Tô, bây giờ lại lo lắng cho mình làm gì? Rốt cuộc não của ngươi bị bệnh gì vậy? Bác sĩ khoa não như ta không trị được, ngươi qua khoa trực tràng đi. Thần nữ đại nhân, nhờ có tri tế thảo của người mà bây giờ con và đệ đệ đã đỡ nhiều rồi. Cảm ơn đại ơn đại đức của người. Đứa bé hung nô này là ai vậy? Lúc ôn dịch mới bùng phát, thái phó đại nhân gặp phải đôi huynh đệ bơ vơ cực khổ, sống nhờ vào việc ăn xin này, bọn nó bị nhiễm bệnh. Đại nhân, xin ngài cứu đệ đệ của con. Con có ra sao cũng được, nhưng đệ ấy còn nhỏ như vậy con không đành lòng. Thái phó đại nhân không đành lòng bỏ mặt, bèn sắp xếp cho bọn nó ở trong trại của bệnh nhân, thay đồ mới cho bọn nó, còn cho một ít tiền bạc và đồ ăn, muốn đợi Hồng Tô đại nhân về chữa trị. Không ngờ bệnh nhân uống canh thiên tuế thảo của mấy người đều khỏi bệnh. Vừa nãy thằng bé này đến điệu sứ thần để cảm ơn. Nam Bình đại nhân ăn trước đi, con đút đệ đệ ăn xong rồi mới ăn. Dưới tình huống ôn dịch bùng phát, Nam Bình luôn mặc kệ chuyện không phải của mình để cứu hai huynh đệ, xem ra hắn cũng không mất hết nhân tính. Có thể thấy đôi huynh đệ gặp nạn này khiến hắn nghĩ đến cả ca mất tích của mình. Nhưng chút nhân tính này chẳng có ý nghĩa gì đối với người đối địch như mình đâu. Vì đại kế của 3 ngày sau, mình phải ổn định Nam Bình trước, đến lúc đó cùng hạ cả hắn và đồ ta. Thái phó, ta có chuyện muốn trao đổi với ngài. Bên ngoài đang một mình nướng bánh lót dạ. Ta quyết định giúp ngài diệt trừ đồ ta, nhưng ta sẽ không ra tay với dân chúng hung nô. Cô định làm thế nào? Trong đại yến vương định hung nô vào 3 ngày sau, ta sẽ hành động tùy theo tình hình, ngài giúp ta là được. Mình sẽ không làm hại đến người vô tội. Đến lúc đó mình tìm cách để các sứ thần nước Khánh uống thuốc giải của Trang Chu Điệp trước, đồng thời đuổi Vũ Cơ và người hầu đi. Nhưng không thể cho Nam Bình thuốc giải. Mình phải thẳng tay diệt trừ tai họa ngầm này cho nhà họ Tô. Sau khi thành công thì nói với bên ngoài là thái phó hy sinh vì nhiệm vụ là được. Trước kia cô không ngỡ ra tay, sao bây giờ đột nhiên đồng ý? Chẳng lẽ có ý đồ khác? Ta có thể có ý đồ gì, chỉ là một đỡ mạng với ngài mà thôi. Tên Nam Bình này đúng là tinh ranh hơn người bình thường. Lục Bỉnh Thưởng chỉ số thông minh. Người thường Nam Bình hát tinh tinh, vô cùng tinh ranh. Màu sắc của bánh và độ lửa nướng bánh đều khá chuẩn. Không ngờ quý công tử ăn sương mặt sướng như thái phó còn giỏi nấu nướng nữa. Bổn thái phó đâu chỉ giỏi cái này. Hiện thực trái ngược. Không ai nướng khác được như vậy nữa đâu. Nam Bình bận rộn cả đêm, sau đó hùng hổ ném nguyên liệu nấu ăn. Tiếc là cổ đại không thể đặt đồ ăn. Ta còn phải đẻ giúp heo mẹ, thái phó tự ăn đi nhé. Mặt mũi của bổn vương thái phó. Nếu trò hay ở hung nô sắp kết thúc, vậy Tô Tô cũng không còn tác dụng gì nữa. Kế tiếp nên đi nước cờ tiếp theo rồi. 3 ngày sau, yến tiệc vương đình hung nô được tổ chức đúng hạn, nhưng đại thiền vua không thể đến dự do bệnh tình kéo dài. Làm con vợ lẽ, xem ra địa vị của đồ tài trong vương đình không cao. Vương đình vẫn chịu sự khống chế của Yên thị và đại hoàng tử Thuần Vu. Mấy ngày trước Vương Y Doanh gửi thư đến, nói là không đủ nhân lực, đành để Tử Tiêu quay về giúp đỡ trước. Tối nay chỉ có thể dựa vào độc của mình vẫn hơi lo lắng, nhìn ai cũng có vấn đề. Nhưng đây là ảo giác của mình ư? Mình cứ cảm thấy tối nay đồ tà hơi kỳ lạ, giống như đang diễn kịch. Lựa Trang Chu Điệp mà lần này mình lén chuẩn bị đủ để đối phó với người của cả vương trướng.
Nam Bình, muốn trách thì trách mỗi người chúng ta đều có chủ riêng. Long Hoàng cung và nhà họ Tô ta đến cuối cùng chỉ có thể một bên có thể sống sót. Người đâu? Đại hoàng tử hung nô, Thuận Vu. Bắt Đồ ta và sứ thần nước Khánh lại. Thì ra là Hồng Môn Yến. Tên Thuận Vu này muốn mưu phản. Tình thế thay đổi, bây giờ cần dùng trang chu điệp không? Đồ ta, ngươi tự tiện liên minh với nước Khánh, còn xem cô gái người Hán là con gái của Nhật Thần. Cha ra lệnh cho ngươi lập tức giao binh quyền cho ta, sau đó tự mình đến liệu của ông ấy tạ tội. Mẹ của Thuận Vu, Yên Thị. Đại Thiền Vu biết ngươi và người Hán cấu kết thì vô cùng tức giận, bệnh càng nặng hơn. Tiện phụ im miệng. Nếu bà không thông đồng với Đại Vu hạ độc cha ta một đời hiển hách sẽ có thể rơi vào kết cục này khi về ra. Thì ra ngươi luôn biết. Nhưng ngươi cũng chỉ có thể mang bí mật này vào mộ thôi. Ngươi chắc không? Cái gì? Hèn gì sao hôm nay Đồ ta kỳ lạ như vậy, thì hắn đã biết đây là Hồng Môn Yến. Xem ra trong cuộc tranh đấu quyền lực của Đại Vu và Đồ ta, cuối cùng Đồ ta là người nắm đại cục trong tay, Đại Vu lại kém hơn một bậc. Tự lập làm vương. Ta là Đại Thiền Vu tân nhiệm của hung nô, Đồ ta đại đế, ai phạm đến quân uy của ta nhất định diệt nước và bộ tộc của kẻ đó. Đồ ta, ngươi vẫn còn quá non, cho dù ngươi nhốt ta trong vương trướng, nhưng bên ngoài đều là người của ta, ngươi không thắng được đâu. Như vậy đi, chỉ cần ngươi giết cô gái người Hán kia, thề rằng sẽ vĩnh viễn nghe theo ta sẽ nâng đỡ ngươi làm vua, thế nào? Sau khi những người con trai khác của Đại Thiền Vu đều tỏ ra bất tài, chỉ có một mình Đồ ta là anh Hùng Ưng, là Hùng Ưng chân chính, nhất định hắn có thể xây nên đế quốc hung nô chân chính, còn mình sẽ trở thành quốc sư thứ nhất của đế quốc này, được vạn nhân tôn sùng. Đại Vu, nể tình ta luôn trung thành và tận tâm phải không? Xin ông đừng vứt bỏ ta, Đồ ta có gì tốt, hắn là một tên vong ơn bỏ nghĩa, không thể lôi kéo được. Đồ ta, đừng do dự nữa, hợp tác với ta đi. Đại Vu, ông muốn vứt bỏ mẹ con ta sao? Đệ đừng giành với ta nữa, ta đã trả giá quá nhiều vì vị trí này rồi. Đệ rút lui đi, ta bằng đồng nhường lại đồng cỏ phía nam cho đệ, hai người chúng ta chia nhau ra nam bắc, tự mình lập vương. Ha. Đồ vô dụng, đường là hoàng tử hung nô mà lại muốn lập con chó của Đại Vu, còn dám cùng Đại Vu mưu hại cha. Ngươi làm mất hết mặt mũi của hoàng tộc hung nô rồi. Đó là huynh đệ của hắn mà, vậy mà hắn lại tự tay giết chết huynh đệ của mình trước mặt mọi người. Huống chi dựa theo nội dung của tiểu thuyết gốc, còn 3 năm nữa mới đến lúc Đồ ta giết huynh mà. Không phải ngươi hỏi ta dựa vào đâu chống đối ngươi, dựa vào đâu xưng vương sao? Dĩ nhiên là dựa vào chính ta. Tên này tàn nhẫn quá. Cha ta bị kẻ xấu hãm hại, nay tự như một cái xác. Thay vì để ông ấy tiếp tục chịu khổ, chỉ bằng sớm đến miền cực lạc đi. Trước buổi yến hội, cha ta đã truyền vị trí Thiền Vu cho ta, sau đó ta tự tay kết liễu cha mình. Cha, lúc còn nhỏ cha từng nói với con, Đại Thiền Vu của hung nô nên chết một trận một cách vinh quang trên con đường chinh phạt, tuyệt đối không thể chết trên giường bệnh, để nhi thần tiến cha lên đường. Từ nay về sau, ta sẽ dẫn dắt cả hung nô thay da đổi thịt, xây dựng một đế quốc hung nô chân chính. Đồ ta, ngươi dám giết cha giết huynh, còn giết Đại Vu, ngươi không sợ bị trời phạt à? Hoàng tử Đồ ta điên rồi, sau khi hắn chết nhất định sẽ xuống địa ngục. Đồ ta, bọn ta sẽ không tha cho ngươi. Sau khi bổn hãn kế vị thì sẽ sử dụng những thủ đoạn đe dọa tàn bạo, kẻ chống đối nào có gan thì cứ thử xem. Thuận ta thì sống, nghịch ta thì chết. Vừa hay bổn hãn muốn đại khai sát giới, đêm nay ta sẽ lĩnh Thiên Lang quân tổng tiến công quân doanh của nước Khánh, dùng đầu của Diệp Kinh Cức tế trời. Các ngươi từng người lên hay là dùng cùng lên đây? Không đúng, giết cha giết huynh, tự mình xưng vương, giết tất cả những kẻ chống đối. Trong tiểu thuyết gốc, những tình tiết này đều là của 3 năm sau. Chẳng lẽ sự can thiệp của mình khiến những tình tiết này xảy ra trước? Quả nhiên, tên này muốn nuốt lời, còn muốn tấn công quân danh của nước Khánh, lấy đầu Diệp Kinh Cức. Sao ta có thể cho ngươi thực hiện được?
Độc kinh có ghi, Trang Chu Điệp là một loại độc dược biết truyền, có độc tính cực mạnh, có thể khiến người ta sinh ra ảo giác, tàn sát lẫn nhau. Nếu mọi thứ xảy ra vì mình, vậy hãy để mình chấm dứt tình tiết này. Đây là khói độc, Tô Tô quả nhiên có ý đồ khác. Có chuyện gì vậy? Bọn họ sao thế? Chàng này là Nhật Thần đang trừng phạt chúng ta. Là nàng sao? Hả? Không hổ là con gái Nhật Thần của ta, vừa ra tay đã diệt hết toàn bộ, nhưng mà mau đưa thuốc giải cho ta đi, ta cũng sắp chịu không nổi rồi. Anh hùng của người Hung Nô chính là kẻ địch của người Hán. Học Tô, nàng phản bội ta. Ta chưa từng đi theo ngươi, sao lại có phản bội? Tam quan và giáo dục của ta nói cho ta phải đối xử thật lòng với mỗi người. Nhưng những gì ta đã trải qua lại nói cho ta không phải người nào cũng đáng để đối xử thật lòng. Ta lên kế hoạch nhiều năm như vậy, đã dốc công sức lôi kéo nàng đến thay thế đại vu, để tối nay có thể giết chết đại vu, giết huynh giết cha, quét sạch mọi cản trở trên con đường lên ngôi vương. Không ai ngăn cản được ta. Thiên Lang quân của ta sẽ lập tức tấn công quân doanh nước Khánh, dùng đầu của Diệp Kinh cất tế trời. Ha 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 ha. Người mơ đi. Chết tiệt. Mọi khôi phục nguyên trạng cho ta. Mơ đi. Rõ ràng hắn đã trúng độc Trang Chu Điệp, thế mà vẫn còn mạnh như vậy. Hắn không phải là người mà là một con trâu. Ta nói muốn giết Diệp Kinh Cức là đã đụng đến người quan trọng của nàng đúng không? Nghe nói phụ nữ người Hán có thói quen lấy chồng thì theo chồng. Nếu bây giờ ta chiếm đoạt cơ thể của nàng, có phải nàng sẽ ngoan ngoãn nghe lời ta không? Tôn phó sứ, chết tiệt, rốt cuộc các ngươi xong chưa? Lúc trước dặn bọn họ trộm ngựa trước rồi sau đó đến đón mình chạy trốn, không phải bọn họ chuồn trước rồi chứ? Nam Bình chưa chết, nhưng đi trà mà mình đưa cho các sứ thần nước Khánh trước buổi tiệc đều có bổ thuốc giải, chỉ còn bỏ cho hắn, nhưng sao hắn trúng Trang Chu Điệp mà vẫn sống? Trừ phi tên này đã đề phòng từ trước, lén đổi trà của mình với vị sứ thần nào đó trong buổi tiệc. À, đúng là không ngờ. Cuối cùng ta lại chết trong tay người phụ nữ mà ta yêu. Sao Hồng Tô đại nhân lại nhìn tại hạ một cách ngạc nhiên như vậy? Tại hạ cũng đâu phải là quỷ. Ta không cần sớm nữa, chúng ta mau lên đường thôi. Hết cách rồi, đợi sứ đường về doanh trại lại ra tay với hắn vậy. Đúng vậy, không cần sớm nữa, cô nên lên đường rồi. Vì Hồng Mông Yến này mà đại vu điều thị vệ bên ngoài đi xa, đồng thời ra lệnh cho bọn chúng, dù có nghe thấy bất kỳ tiếng động nào đều không được đến gần vương trướng. Chúng ta là thuộc hạ của đại vu ra lệnh cho chúng ta ra ngoài làm việc suốt đêm, của các ngươi lại. Chính vì như vậy chúng ta mới có thể giả dạng làm thuộc hạ của hắn, mượn lệnh bài hắc cốt của hắn trốn thoát thành công. Mọi người theo sát, vượt qua ngọn núi này là quân doanh nước Khánh rồi. Trước khi chết, Đồ Tà có tiết lộ đêm nay sẽ tấn công. Phải mau chóng quay về báo tin cho Diệp Kinh Cức để quân nước Khánh phòng bị trước. Vương trướng Hung Nô. Đồ Ta, người đâu, mau gọi đại phu đến đây. Cậu của Đồ Tà, Hữu Hiền Vương. Cậu... Ha ha. Hồng Tô nhốt một con cừu nuôi nhốt như nàng lại dám trêu chọc con sói trên thảo nguyên. Xem kiểu dáng của cây trâm này hẳn là của cô gái người Hán kia. May mà con thiên phú dị bẩm, trái tim ở bên phải, nếu không e rằng lành ít dữ nhiều rồi. Vết thương nhỏ thôi không sao. Hồng Tô tính toán thế nào cũng không ngờ rằng cuối cùng lại giúp đỡ cho ta. Ta vốn dĩ giết cha đoạt vị, sau này nhất định sẽ bị lên án. Nhưng nam hoàng tộc Hung Nô đều chết dưới tay Hồng Tô người Hán kia, đổ hết tội danh lên đầu cô ta là được. Ta đã danh chính ngôn thuận đạt được vị trí hiền vu mà không cần tốn sức. Vốn dĩ ta muốn giết hết đám sứ thần nước Khánh đó, nhưng để tình bọn chúng giúp chúng ta diệt sạch sẽ kẻ thù, dâng vị trí vua Hung Nô lên cho chúng ta. Ta quyết định không giết bọn chúng, tha cho bọn chúng một mạng, làm nô lệ chăn dê dắt ngựa cho ta. Phải, nếu giết bọn chúng như vậy thì đáng tiếc lắm. Chúng ta trúng kế rồi. Đại vu, hoàng phi cùng có các vị hoàng tộc đều đã chết. Chuẩn bị ngựa và vũ khí, theo ta truy bắt đám sứ thần người Hán bỏ trốn kia. Giết! Nam Bình,
Ngươi dám để lộ lưng của mình cho kẻ thù là ta, vậy thì đừng trách ta ra tay trước chiếm ưu thế. Độc châm trong ống trúc này đã được kỳ độc nhất của sư huynh tôi luyện qua, dù người khám nghiệm tử thi có trở đến đâu cũng không phát hiện ra. Đại nhân, coi chừng phía trên. Tiêu rồi, bị Ngạo Phượng mai phục. Bắn cho ta. Bắn đi. Ngạo Phượng, tiếp theo giao cho cô đấy. Hừ. Nam Bình, dù cho ta có chết cũng phải kéo người chết cùng. Hồng Tô đại nhân, yên tâm, tại hạ được Diệp tướng quân ủy thác, nhất định sẽ bảo vệ người chu toàn. Tôn phó sứ. Sao phía sau lại ồn ào như vậy? Hả? Sao ta có thể để nàng chạy thoát khỏi tay ta? Độ ta chưa chết. Tác giả, ta muốn tố cáo Độ ta. Nam phụ như hắn còn ghê gớm hơn nữ chính như ta nữa. Tim bị người ta đâm mà còn có thể tràn đầy sức sống chạy khắp nơi. Phía trước có viện quân mà nước Khánh phái đến. Giết cho ta. Giết. Đi, chạy về phía Ngạo Phượng công chúa. Vâng. Phía trước có sói, phía sau có hổ. Cách tốt nhất là khiến sói hổ đấu nhau, chúng ta mới có thể nhân kết đó chạy thoát. Cái này không giống những gì thái phó đã nói lúc trước. Mình chỉ đến tìm Tô Tô để rửa sạch nhục nhã, không phải đến để tử chiến với người hung nô. Để tránh khỏi tầm mắt của quân Diệp gia, lần này mình chỉ lấy danh nghĩa tuần tra dẫn theo một đội nhỏ, hoàn toàn không đủ để nhét kẻ răng của người hung nô. Đừng giết ta, ta là con trai của Trung Dũng Bác. Ta đầu hàng, các ngươi có thể dùng ta để đổi lấy tiền với cha ta. Ta đáng tiền hơn hắn, nhà ta mở tiền trang. Lúc trước quân Ngạo Phượng của các ngươi chỉ biết núp sau Diệp Kinh Cức, trước khi chết cho các ngươi cơ hội đánh ở phía trước. Cũng cho các ngươi cảm nhận xem mỗi lần quân Diệp gia tiên phong đánh trận phải đối mặt với cảnh tượng thảm khốc thế nào. Ta là Ngạo Phượng công chúa của nước Khánh, thủ lĩnh của các ngươi là ai? Bảo hắn đến gặp ta. Thôi xong, hoàn toàn bị bao vây rồi. Đã lâu không gặp, Ngạo Phượng công chúa. Quần áo đẹp đẽ, đỏ rực như lửa, người phụ nữ này cũng phù hợp với sở thích của bổn vương, cướp về làm thị thiếp cũng không tội. Hoàng tử Đồ ta... Phụ nữ nóng bỏng như ngọn lửa rất hấp dẫn, như hồng tô giống như máu kia càng thích, khiến mình phấn khích hơn. Hoàng tử, ngài muốn đi đâu? Người phụ nữ được ta yêu, người phụ nữ coi thường ta, người phụ nữ nâng ta lên hoàng vĩ rồi đã dùng cây châm đâm vào ngực ta. Ha! Đừng qua đây! Chết đi! Tô Tô! Diệp Kinh Cức, ngươi đến rồi. Chỗ dựa của mình đến rồi, mình không cần lo sợ nữa. Xông lên! Trên tay chỉ còn lại nửa viên trang chu điệp, với hiệu lực của nửa viên nếu ném vào hậu phương của quân hung nô, rồi dùng mũi tên bắn nát, mùi hương bay theo gió nhất định có thể giải quyết hơn một nửa binh sĩ hung nô. Hơn nữa cũng vừa khéo chỉ còn nửa viên, trước khi mùi hương truyền đến chỗ của quân Diệp gia thì có thể tan hết. Nhất định phải bắn trúng. Không ổn, có khói độc. Mau nín thở. Rút lui. Hồng Tô, đêm nay tạm thời tha cho nàng một mạng, nhưng không lâu nữa ta nhất định sẽ bắt nàng về. Diệp Kinh Cức xông lên, thừa thắng xông lên giết bọn chúng, không còn anh giáp, đánh bọn chúng tên bời hoa lá. Si mê vì ca ca, điên cuồng vì ca ca, đâm đầu vào tường vì ca ca. Hả? Ai nắm chân mình vậy? Nam Bình, hắn trúng độc châm mà vẫn sống, sao hắn còn sống dài hơn đĩa nữa vậy? Lúc Bạch Khanh đến, ta có xin hắn một viên phệ độc đan nuôi trong người, những trò vặt đó của cô không có tác dụng gì với ta đâu. Bây giờ quân Diệp gia đi đánh trận hết rồi, không còn ai có thể bảo vệ cô nữa. Vậy mà là sư phụ, tính toán thế nào cũng vẫn thua một chiêu. Tôn phó sứ đâu? Tôn phó sứ? Lưng hắn đều là mũi tên của người hung nô, thì đâu mình có thể bình an chạy qua đây đều là hắn ở phía sau chặn tên cho mình. Hồng Tô đại nhân yên tâm, tại hạ được Diệp tướng quân ủy thác, nhất định sẽ bảo vệ người chu toàn. Trong từ điển của mình chỉ có đồng quy vô tận, không có khoanh tay chịu chết. Nam Bình, tốt xấu gì chúng ta cũng là đồng đội cùng trải qua sinh tử, ngươi nhẫn tâm giết ta thật sao?
ta cũng không nhẫn tâm ra tay với cô gái tài hoa hơn người như cô đâu. Hay là như vậy đi, đợi Diệp Kinh Cước đánh trận xong về đây, cô lập tức giết hắn, lập công với hoàng thượng, sau này cùng ta phò tá hoàng thượng. Thái phó cậu ta là kẻ ngốc à? Nếu ta ra tay giết Diệp Kinh Cước, e rằng khó thoát khỏi cái chết, còn ngài chỉ là coi ta là quân cờ lợi dụng xong rồi bỏ đi. Đúng là giết người không dao. Nam Bình bảo mình giết Diệp Kinh Cước là muốn hủy hoại mọi thứ của mình và Diệp Kinh Cước trên đời này, tôn nghiêm, tình cảm, danh tiếng, tính mạng. Cô cần gì thông minh như vậy? Nếu ngu ngốc một chút thì đều có lợi cho cả hai chúng ta. Thủ đoạn của độc sư biến ảo khôn lường. Một khi không chú ý sẽ xảy ra chuyện, nên mau chóng ra tay, tránh cho đêm dài lắm mộng. Chết tiệt! Trước đó dây dưa với Đồ Tà hồi lâu, sau đó lại luôn trốn tránh truy sát, bây giờ mình không chạy nhanh được nữa. Trong túi thuốc cũng không cần thuốc độc có thể dùng. Xem cửu tử vô sinh hoàng của ta đây. Bể đầu nát thay phiến. Ngũ mã phân tây thác. Ngũ mã phân thay tán. Tô, chết đến nơi rồi mà còn đùa cợt ta. Lần này cùng đường thật rồi, chỉ có thể dùng mỹ nhân kế rồi. Nể tình chúng ta quen biết, cô có lời trăn trối gì không? Nếu ta nói thật ra ta thích ngài, ngài có còn giết ta không? Cái gì? Chỉ cần ngài không giết ta, ta tuyệt đối sẽ không trách ngài. Sau này ta sẽ thay hình đổi dạng, luôn ở bên cạnh ngài, thậm chí lấy ngài. Để sống sót, bây giờ chỉ có thể chịu đựng cảm giác buồn nôn mà liều một phen thôi. Xem Nam Bình lựa chọn thế nào giữa lý trí và tình cảm. Tô, ta thích nàng. Cuối cùng, hắn vẫn mềm lòng. Vậy thì vẫn còn cơ hội phản công. Ta thích nàng. Ngài nói dối. Ta không nói dối. Nếu ta không thích nàng, tại sao lại giúp nàng vạch trần bộ mặt thật của Kiều Đạo chứ? Tuy ngày thường công việc bận rộn, không thể thường xuyên đến thăm nàng, nhưng ngày nào ta cũng sai người mang tin của nàng đến. Những lời này đều là giả, ta không muốn nghe câu nào cả. Lúc nàng bị công chúa mẫu đơn làm khó, ta cũng phẫn nộ như nàng. Lúc nàng vượt qua ải khó, ta vui vẻ hơn ai hết. Lúc nàng và Diệp Kinh Cức bị đồn thổi, trong lòng ta cũng rất khó chịu. Nếu nàng thực sự chỉ là một độc sư tên là Hồng Tô thì tốt biết bao nhiêu, nhưng nàng là con gái của Tô Trung Chính. Nếu nàng cứ ngu ngốc phóng đãng như lúc trước thì ta không cần nghĩ mọi cách đối phó với nàng. Nhưng tại sao nàng lại đột nhiên trở nên như vậy? Tại sao ta lại vẫn cứ thích nàng chứ? Trả lại người phụ nữ trong lòng của ngươi cho ta. Ngươi mau trả nàng ấy lại cho ta. Tần đế Sở Cửu Ca, sao ngài lại ở đây? Đây là Sở Cửu Ca, con tin nước Tần thấp kém, khúm núm trước kia nay như hai người khác nhau vậy. Cả người lộ ra sát khí mãnh liệt, tựa như muốn đổ sát muôn nhân, biến nhân gian thành địa ngục. Chuyện của trẫm cần gì phải nói với tên thái phó nhỏ nhỏ như ngươi? Ngài đến vì nàng ấy sao? Vì nàng mà rời khỏi Tần cung trèo đèo lội suối, vì nàng mà tháo xuống đất ngụy trang nhiều năm của mình. Ha ha ha, Tô đúng là lợi hại. Một tên gian thần giết hại Trung Lương, trụ vi ngược, không xứng nói chuyện với trẫm. Thầy thuốc đi theo đâu? Mau cứu nàng ấy. Sở Cửu Ca, ta thật hâm mộ ngài thật. Cho dù Tô ở trong lòng mình, nhưng vì mỗi người đều ở phe đối địch, khoảng cách giữa cả hai vĩnh viễn không thể vượt qua được. Cho dù nước Tần cách nước Khánh nhìn dặm, Sở Cửu Ca lại có thể đi vào lòng của Tô. Chỉ vì đôi ta từng ước hẹn trước khi nhắm mắt phải làm trọn chức trách. Giờ phút này, mình chỉ có thể cô độc đứng ở bờ bên kia, như một con chim lạc đàn gãy cánh, tuyệt vọng nhìn bọn họ ở bờ đối diện. Có người sáng tựa cậu vọng, có người hoang tựa sách nghĩ. Bạch Khanh. Đây là đâu? Sao lại có mùi thuốc lá? Cô tỉnh rồi. Ông chú đẹp trai quá, nếu đeo mắt kính lên thì khá giống ông chủ KFC đấy. Bố Đường tốt lắm, làm thì ít mà còn có trợ cấp. Đừng chê bố lớn tuổi, bố vĩnh viễn sẽ đối xử tốt với bạn. Xin hỏi ông là thần thánh phương nào? Không phải ta bị giết ư? Đây là đâu? Bây giờ chúng ta đang ở trong giấc mơ của cô.
Tô cô nương, ta chính là nhân vật thông thiên dị nhân dưới ngòi bút của cô. Quanh năm ẩn cư nơi thế ngoại đạo biên, Hoàng Sơn lão nhân. Cái gì? Ông là Hoàng Sơn lão nhân? Hoàng Sơn lão nhân là nhân vật phụ cao cấp trong tiểu thuyết gốc, thiết lập nhân vật mà mình viết cho mấy còn lợi hại hơn Tôn Ngộ Không nữa. Không những là ân sư dạy dỗ của cha mình, mà còn là tiền bối mà thánh yêu anh phải kính để 3 phần. Nhưng mà sao ngài lại biết ta là tác giả của cuốn tiểu thuyết này? Ta có thể biết được những chuyện của 500 năm trước và 800 năm sau. Hôm nay báo mộng cho cô nương biết, cho dù cô đã làm tan đã hội trà Thương Lãng mà các Mỹ Nam lập ra để giết cô, nhưng vẫn không thể trốn thoát vận mệnh bị giết. Nhưng lần này không phải là giết vì thù mà là giết vì tình. Nhưng lần này không phải giết vì thù mà là giết vì tình. Giết vì tình? Tại sao? Sau khi Tô cô nương xuyên vào trong sách, các Mỹ Nam đều sinh ra ràng buộc với cô, cũng thay đổi hướng phát triển của tiểu thuyết gốc. Trong tương lai, tuy cô không còn là đại tiểu thư lẳng lơ nhưng lại biến thành hồng nhan họa thủy, các Mỹ Nam sẽ liên tục tranh đấu với nhau, thậm chí gây chiến để giành được con người và trái tim cô. Còn cô cũng bị yêu một trong những Mỹ Nam đó mà tinh thần và thể lực bị dày vò đến kiệt quệ, mệt mỏi không thôi. Còn tên của người giết cô, thiên cơ bất khả lộ. Không thể lộ mà ngài cũng lộ gần hết rồi, sau này xử lại điều cuối chứ. Rốt cuộc là khốn kiếp, rốt cuộc là tên khốn nào muốn giết ta đây? Cảnh cáo các ngươi đừng hòng dùng mỹ sắc quyến rũ ma đao. Ta phải công bằng điều tra ra ai có tình nghi phạm tội lớn nhất. Đầu tiên lại trừ huynh đệ nhà họ Diệp khỏi việc tình nghi giết mình. Dù sao con cháu nhà tướng đều rất chính trực, làm người ngay thẳng sẽ không hại người. Lại loại sư phụ tiên phong đạo cốt, không tạo sát nghiệt ra, những người còn lại ít nhiều cũng dính đến âm mưu và biến thái, cần phải đề phòng. Chi bằng mình lập tức chết tại chỗ, xuyên về hiện đại sống một cuộc sống bình yên, không muốn quan tâm đến cục diện hỗn loạn trong truyện chút nào. Tên độc ác nào viết chuyển chuyện này vậy? Là cô viết đó. Nếu bây giờ Tô cô nương cưới hạt về Tây Thiên, e rằng mâu thuẫn giữa các Mỹ Nam sẽ trở nên gay gắt hơn, nhanh hơn đấy. Lúc đó dân chúng nước Khánh, nước Tần và Hung Nô cũng sẽ gặp nạn. Hả? Ta đang đứng ở nơi ngã tư của đời người, nhưng may mà không phải hẻm cục, xin cao nhân chỉ cho tiểu nửa con đường giải quyết. Vào cũng sầu mà tôi cũng sầu. Vào cũng sầu mà lui cũng sầu, than ngôi thương thay. Tháo chuông thì nhờ người buộc chuông. Các Mỹ Nam tranh chấp với nhau là vì tranh giành Tô cô nương. Chỉ cần Tô cô nương phân tình yêu của mình thành 7 phần, cùng chia cho bọn họ là được rồi. Ngài coi thiên của ta là bánh kem mà, nói là cắt, còn cắt thành 7 phần. Phó bản mới này muốn ép bệnh nhân mắc chứng sợ đàn ông như ta mở hậu cung, người khác thì đã đành, làm sao ta chấp nhận được kẻ thù như Nam Bình và Long Hàn cung. Huống chi không thể tưởng tượng được cảnh tượng vừa về nhà là 7 Mỹ Nam đeo bám cầu xin lật thẻ bài, chẳng lẽ không đánh nhau kịch liệt hơn à? Tô cô nương thế sự có lượng, đừng vội chớ bỏ bọn họ, có lẽ tình yêu chân chính nằm ở trong đó. Tin rằng không lâu sau chúng ta sẽ còn gặp lại. Vì người cha và nhà họ Tô ở thế giới này mình không để bị giết vì tình, chỉ đành thử theo chỉ dẫn của Hoàng Sơn lão nhân vậy. Sao đột nhiên các người đều ngứa? Hình như ngón tay của ai đang chọc bụng mình. Tô, này tỉnh rồi. Cửu ca huynh, tại sao huynh đã ở đây? 4 ngày này mình đều nửa tỉnh nửa mơ, chỉ mơ hồ biết được có người ở bên cạnh chăm sóc mình. Mình tưởng mình đã về lại quân doanh nước Khánh, là dịp Kinh Cức và Tử Tiêu chăm sóc mình, thì đây là Sở Cửu ca. Người của ta nghe được tin đoàn sứ thần nước Khánh ám sát Độ Tạ, bị quân Hung Nô truy sát. Ta lo lắng cho an toàn của nàng, liền đến chi viện, không ngờ vẫn đến muộn. Ta mang nàng vào một nhà trọ ở biên cương, nàng đã hôn mê 4 ngày rồi. Sao mình chỉ mặc yếm vậy? Không phải 4 ngày này hắn đều giúp mình thoa thuốc như vậy đó chứ. Vừa thoa thuốc xong nên đổ băng gạc rồi. Hả? Không được. Mất mặt quá đi thôi. Tô, nàng không tin ta sao? Đừng nói nàng bị thương, ta không đành lòng chạm vào nàng. Cho dù nàng không bị thương ta cũng không làm như thế đâu. Lần trước ta khiến nàng giận, sau đó ta tự kiểm điểm lại. Cô gái tốt như nàng để đã phải nhận được thứ tốt nhất. Nếu hôm đó ở trên cây ta thật sự chạm vào nàng, ta vĩnh viễn sẽ không tha thứ cho mình. Không, ta không nghi ngờ huynh thay đi. Hắn vượt nghìn dặm đến chi viện, mình còn nghi ngờ hắn động tay động chân với mình, tầm nhìn hạn hẹp quá. Tô, vết thương nàng đau không ra sức được, hay là dùng 2 tay ôm cổ ta mượn lực,
ngồi lên một chút, để ta dễ quấn băng gạc vào bụng nàng. Được. Như vậy không chạm đến vết thương, nhưng trọng lượng cả người đều đè lên người của Sở Cửu Ca rồi. Cảm ơn Cửu Ca huynh, Tô ghi nhớ ơn của huynh, ngày sau nhất định báo đáp. Nụ hôn này không giống trước kia, không phải ép buộc, không phải chiếm hữu, cũng không phải tuyên bố chủ quyền. Nụ hôn này chỉ là ta nhớ nàng. Trước kia cô cảm thấy nội tâm của Sở Cửu Ca giống như sông băng trên mặt biển. Những thứ mà người khác có thể thấy chỉ là một góc của tảng băng, dưới mặt biển mới ẩn giấu bí mật nguy hiểm hơn. Có một câu nói thế này, người trong thiên hạ đều nói người này không tốt, nhưng người đó đối xử tốt với người phải nhận ra cái tốt của người đó. Sở Cửu Ca không sợ bày tỏ tình yêu của hắn, vừa im lặng nhưng cũng thật chói tai. Mấy ngày này xảy ra chuyện gì vậy? Đồ ta chưa chết. Nhưng Diệp Kinh Cức đã dẫn quân đánh phá Vương Đô Hung Nô. Yeah. Đồ ta dẫn theo tàn quân chạy về phía tây. Nhưng hoàng tộc Hung Nô xảy ra nộ loạn. Yeah. Ngạo Phượng công chúa được cha của cô ta chuộc về từ Hung Nô. Yeah. Long Hoàng cung xử tử toàn bộ quân Phượng Hoàng chủ chốt, còn giáng Ngạo Phượng xuống thành huyện chúa. Yeah. Tuy đến Nam Bình chạy thoát, nhưng lần này đi Hung Nô cũng coi như giúp quân Diệp gia giải quyết loạn trong giặc ngoài, cố gắng hết sức bảo vệ cho dân chúng nơi biên cảnh. Nhưng nhiều ngày như vậy, Diệp Kinh Cức và Sư huynh không tìm thấy mình chắc chắn sẽ lo lắng lắm. Cửu Ca huynh, phiền huynh cho ta giấy và bút, ta phải viết thư thông báo cho Diệp Kinh Cức, tránh cho hắn theo phiền muộn đánh trận bị phân tâm. Người phụ nữ này đúng là vô tâm vô tình, mới đây chăm sóc nàng ấy 4 ngày, nàng ấy vừa tỉnh lại để muốn viết thư cho Diệp Kinh Cức. Sao đột nhiên lạnh thế? Ngoan ngoãn nằm ở đây để ta viết thư. Dám lộn xộn nữa, ta lột váy của nàng. Không lộn xộn thì thôi, hung dữ vậy. Đúng là hỉ nộ vô thường, không thể trêu vào. Vừa nãy hình như mình vô tình khiến mâu thuẫn của Sở Cửu Ca và Diệp Kinh Cức trở nên gay gắt hơn rồi. Để tránh lời tiên tri về việc bị giết vì tình như Hoàng Sơn lão nhân đã nói, sau này nói chuyện phải cẩn thận một chút. Cho nàng xem một thứ. Chủ tử đã dẫn người đến nên truyền máu cho Tô Tiểu Thư rồi. Nam Bình, chờ ta mượn con dao, ta phải làm thịt tên này. Đừng giết ngài ấy. Người chưa đến đã nghe tiếng trước, mặt chưa lộ đã thấy mùi hương. Mùi này. Đồ Nhi, thả ngài ấy ra. Bạch Khanh, thứ cho ta khó mà nghe theo. Lần thứ nhất hắn hại ta rơi xuống vực, suýt nữa chết oan. Lần thứ hai hắn lấy kiếm đâm ta, muốn tự tay giết chết ta. Hôm nay ta không giết hắn chính là thả hổ về rừng. Đồ Nhi, ngài ấy đã trả con những gì mà ngài ấy nợ rồi. Sư phụ, ta biết hắn là bạn thân của ngài, nhưng ngài không thể thăng khăn bảo vệ cho hắn. Chẳng lẽ trong mắt ngài, mạng của ta và Tử Tiêu cộng lại cũng không bằng một tên Phạm Bình, một tên Nam Bình trợ trụ vi ngược, giết hại Trung Lương. Mấy ngày nay đều là vị thần y đeo mũ sa không lộ mặt này truyền máu giúp chúng ta. Thì đa là Tiêu Bạch Khanh. Lúc trước nếu không phải Nam Bình xin ta thu con làm đồ đệ, e rằng con bị công chúa mẫu đơn ép xuất ra từ lâu rồi. Nhóm máu của hai người vô cùng hiếm gặp, tuy mấy ngày nay bị tận đế ép buộc, nhưng nếu không phải Nam Bình truyền máu cho con, e rằng con đã mất máu mà chết từ lâu rồi. Hắn giết con 2 lần, cũng trả con 2 lần. Đây đã thanh toán sòng phẳng. Từ đây về sau Vi Sư và Nam Bình sẽ cùng ẩn cư ở đạo cung, đời này không quan tâm đến việc của triều đình nữa. Sư phụ, ngài làm gì vậy? Đồ Nhi không nhận nổi đâu. Đồ Nhi, thả Nam Bình ra đây. Đây là thỉnh cầu duy nhất của Vi Sư trong cuộc đời này đối với con. Người đứng dậy trước đi, người muốn con cảm thấy tội lỗi à? Không ngờ Nam Bình quan trọng như vậy đối với sư phụ bất công quá. Con biết rồi, thật ra Nam Bình là sư mẫu của con đúng không? Cho nên người mới tốt với hắn như vậy. Nam Bình là đệ đệ ruột của ta. Cái gì? Hai người là huynh đệ ruột? Bất ngờ chưa? Sao tác giả như mình lại không biết? Quyển tiểu thuyết này loạn cào cao rồi. Huynh đệ ruột, như vậy thì hiểu rồi. Tại sao Đường Đường là chủ của đạo môn trong thiên hạ mà cứ thích đến nước Khánh, cứ nghe lời Nam Bình. Thậm chí bởi vì một câu nói của Nam Bình liền nhận người không thuộc đạo môn như mình làm đồ đệ. Mình tưởng là sư đồ tình thâm, có lẽ là sư phụ yêu ai yêu cả đường đi.
Thì ra là Bạch Khanh đã biết mình là đệ đệ của huynh ấy từ lâu. Nhiều năm như vậy huynh ấy luôn ở cạnh mình với thân phận là người bạn tri kỷ. Mình thay hoàng thượng làm những chuyện dơ bẩn, huynh ấy đều biết rõ, nhưng lại chưa từng trách mình. Nay mình rơi vào tình cảnh này, quả thật không có mặt mũi đối mặt với huynh ấy. Tô Tô nể mặt Bạch Khanh có lẽ sẽ thả mình đi. Nhưng cho dù hôm nay Sở Cứu Ca để mình sống sót rời đi, sau này hắn nhất định sẽ tìm mọi cơ hội diệt trừ mình. Thay vì liên lụy Bạch Khanh và đạo cung, chi bằng bây giờ kết thúc. Quen biết lâu như vậy ta vẫn chưa tặng nàng món đồ tốt nào, còn thường gây phiền phức cho nàng. Số máu này coi như là món quà cuối cùng của ta. Tô Tô, giết ta đi. So với Sở Cứu Ca, mình đã chết trong tay Tô Tô. Nam Bình, đừng nói bậy, phấn chứng lên. Ân nghĩa sư phụ nặng như núi, về tình về lý đều không thể giết đệ đệ của sư phụ. Bỏ đi, ta mệt rồi. Tô Tô, nếu nàng không ra tay được, vậy thì để ta. Nam Bình để Tô Tô tự tay giết hắn là muốn khiến Tô Tô nhớ đến hắn cả đời. Hả, giết, chết đến nơi còn suy nghĩ viển vông, sao mình có thể để Tô Tô nghĩ đến kẻ khác chứ? Sở Cứu Ca, bỏ đi. Sư phụ, làm theo lời người nói đi. Hy vọng người có thể giữ lời hứa, đừng để Nam Bình về đây nữa. Còn yên tâm, cô ấy thả mình ra dễ dàng như vậy sao? Cảm ơn Độ Nhi. Ê! Sau khi Thánh Nhi hứa với Tô Tô hết lần này đến lần khác và kê vài đơn thuốc cho cô ấy, bèn dẫn Nam Bình đi dạo cung. Có lẽ đây là lần gặp nhau cuối cùng của đời này. Mất đi rồi mới trân trọng, còn có ý nghĩa gì nữa. Cảnh xuân tươi đẹp mình lại không có lòng dạ nào thưởng thức cảnh xuân. Bạch Khanh, Tô Tô sẽ còn nhớ đến đệ trong một khoảnh khắc nào đó chứ. Sẽ nhớ khi cùng người yêu tương lai mắng đệ. Có câu cửa miệng nhớ mãi không quên, nhất định sẽ có hồi đáp. Coi hỏi con khỉ, không được hồi đáp liền mau chóng thay người. Ca ca, một khi nghĩ đến Tô Tô và Sở Cứu Ca ở cùng nhau, đệ lại thấy tức lắm. Người ta còn chẳng muốn nghĩ đến đệ, đệ là cái thá gì. Ca ca, đệ là đệ ruột của huynh à. Đừng nghĩ lung tung, sau này cùng huynh sống yên ổn trong đạo cung, đừng gây chuyện nữa. Được. Không nếm rượu trần gian, không biết đến cái say, không sao vào lưới tình, ai biết trong đó khổ. Nam Bình, đệ của ta, mọi thứ trên đời này cuối cùng sẽ bị tình yêu cảm hóa. Sau khi sư phụ nàng đi, nàng vẫn mãi im lặng. Từ trước đến nay ta đã quen với việc lừa gạt, hôm nay lại lần đầu tiên cảm nhận được sự bất lực khi nằm trong vòng xoáy quyền lực, cũng là lần đầu tiên nghi ngờ bản thân mình. Sau khi trở thành độc sư, ta đã giết rất nhiều người, lần này lại có âm mưu khiến hung nô nội loạn, không biết có hại đến người dân hung nô vô tội hay không. Sở Cứu Ca, bây giờ ta thấy mờ mịt lắm. Tô Tô. Đây là lần đầu tiên nàng ấy không hề phòng bị, thể hiện mặt yếu đuối của bản thân trước mặt mình, chẳng lẽ cuối cùng nàng ấy cũng mở lòng với mình. Quan tâm hắn làm gì, ta thà phụ người trong thiên hạ chứ không để thiên hạ phụ mình. Câu trả lời này cũng nằm trong dự đoán nhưng lại nằm ngoài tình lý. Nếu ta có thể giống huynh thì không phải đau khổ như vậy rồi. Xem ra ta vẫn chưa đủ kiên cường. Không phải nàng không đi kiên cường mà là quá lương thiện. Cho dù Sở Cứu Ca đã trở nên dịu dàng rất nhiều, nhưng lại có thể nói ra câu thà ta phụ người trong thiên hạ. Vậy hắn vẫn là loại người không chiếm được thì phá hủy. Cởi đi. Hả? Dưới đất đâu có nước, huynh muốn cây lau nhà để làm gì? Ta bảo nàng cởi đồ để ta dễ lau mình cho nàng. Huynh có phải là người không vậy? Ta mới khỏe mới lên có một chút, huynh lại nói cái quái gì vậy? Có gì đâu, dù sao ta cũng đã nhìn qua. Huynh nói gì? Hèn gì có mấy ngày mình cảm thấy mình ngủ khỏa thân, thì ra đó không phải là ảo giác. Vậy chẳng phải mình là một đĩa đồ ăn trong mắt hắn sao? Huynh là hoàng đế đó, lại không phải hạ nhân của ta, không cần làm đến mức này cho ta đâu. Trời ơi, Tần đế Sở Cứu Ca quỳ xuống tự tay lau chân cho mình. Đây đâu phải là đang lau chân, rõ ràng là đang chơi liều. Ngứa quá, nhưng không dám cười, sợ bị giết. Thế gian trân quả không ai sánh, nước da trắng trẻo dưới vỏ hồng. Hơi thở hổn hển ngay bên má, da thịt nắp đó dưới tơ tằm. Lúc này còn hận bạc tình không, đúng là khiến người ta nhung nhớ. Mình cứ thắc mắc sao mấy ngày nay hắn đàng hoàng vậy, thì ra là ăn no từ lâu rồi. Tô Tô, ta đùa với nàng thôi. Là ta mời bà chủ của nhà trọ giúp nàng lau mình. Không sao, ta cũng muốn đi vệ sinh thôi, nhịn hết nổi rồi. Đúng thật là, ta còn tưởng ta làm nàng khóc chứ. Cửu Ca huynh, đừng như vậy, quá mức quá.
Ta không chịu được. Không sao, ta bằng lòng mà. Tô Tô, nàng thư giãn một chút có phải nóng quá không? Tô Tô, theo ta về nước Tần đi. Đi nước Tần? Bây giờ nàng là đối tượng báo thù số 1 của hung nô. Đảng phái của Long Hoàng cung này thề phải giết nàng. Chỉ có nước Tần là nơi an toàn nhất. Nàng theo ta về, ta sẽ giúp nàng sống một cuộc sống giàu có đầy đủ như trước kia. Chỉ cần nàng bình an, ta tuyệt đối sẽ không ép nàng làm việc gì. Cho nên, nàng có muốn sống cùng với ta không? Bị nhìn bởi ánh mắt nóng bỏng như vậy cần phải có định lực rất mạnh mới có thể từ chối hắn. Không được đâu, cha ta còn ở trong kinh thành đợi ta, còn có dịp... Cha nàng. Cửu ca huynh, kinh thành đã xảy ra chuyện đúng không? Cha ta đã gặp chuyện rồi đúng không? Tô Tô, nàng đừng kích động, coi chừng chạm đến vết thương. Chủ nhân, có một tên điên bạch y đánh vào đây, xem ra thân phận người nước Tần của chúng ta đã bị lộ rồi. Chẳng lẽ là hắn? Người này là... Tên Tần đế này lấy danh nghĩa thăm nước láng giềng tự tiện vào biên cảnh nước Khánh. Nếu không phải bây giờ cục diện 7 nước đang căng thẳng, không thể manh động, mình đã trói hắn lại áp giải về kinh rồi. Nghe nói vua nước Ngụy không những ký kết công văn cống nạp cũng cắt vài tòa thành hiến cho Tần đế. Trùng hợp hôm nay ám vệ của ngài lại lạc đường trong quân danh nước Khánh, bổn tướng đến đây để trả về. Sở của ca cưỡng ép nước Ngụy cắt đứt tiến cống, còn sai người điều tra thông tin của quân Diệp gia. Chẳng lẽ hắn đã bắt đầu kế hoạch thôn tính xấu nước rồi sao? Nói Tào Tháo thì Tào Tháo đến. Vừa lúc Tô Muội đang muốn đưa tin báo bình an cho Diệp tướng quân đã không mời mà đến. Tên Diệp Kinh Cước này là người đầy sát khí, nhưng nói chuyện lại rất khách sáo, xem ra hắn chỉ cảnh báo không muốn vạch mặt. Tần đế quá lợi rồi. Vừa dẫn binh chiến thắng trở về thì có binh sĩ gác thành đến báo, mấy ngày nay có người Tần qua lại gần biên cảnh, mình liền biết Tô Tô nhất định ở chỗ của Sở Cửu ca. Là áo giáp của mình sao? Vậy, rõ ràng là trong phòng, sao đột nhiên thổi qua cơn gió lạnh thế? Cảm giác như có người gửi máy lạnh từ hiện đại qua đây thổi mạnh sau lưng mình vậy. Được rồi, về bên chủ tử của người đi. Nhớ lấy, người đi bằng cửa, kẻ leo tường là giặc. Kẻ leo tường là tặc. Vâng. Sau khi ám vệ bị bắt, chỉ có hai lựa chọn, hoặc là tự vẫn hoặc là cùng chết với kẻ địch. Vì để đối chức với Sở Cửu ca, Diệp Kinh Cước sẽ cố gắng bảo vệ tính mạng của tên ám vệ này, đưa hắn về bình an. Nhưng trong mắt Sở Cửu ca thì lại là một nỗi sỉ nhục lớn, với tính cách của hắn, tuyệt đối sẽ không để tên ám vệ này sống. Làm nô bộc cho người khác quả thật rất bi ai. Tô Tô, chúng ta về thôi. Để ta xem vết thương của nàng. Sao lại có cảm giác như phụ huynh đến nhà trẻ đón con vậy? Vào phòng lâu như vậy cuối cùng cũng nhắc đến ta còn tưởng người không nhìn thấy ta chứ. Muốn đi đâu? Không phải nàng đã đồng ý về nước Tần với ta sao? Ta chưa đồng ý à nha. Tô Tô, nàng đồng ý đi đến nước Tần với hắn ư? Ta cũng có, người nước Khánh như ta đi đến nước Tần làm gì? Tô Tô, đi theo ta. Hai người đủ rồi. Chạm trúng vết thương của người ta rồi đó, đau lắm đó. Giành cái gì mà giành, hay là hai người dùng kiếm chém ra thành hai nửa, mỗi người một nửa đem đi luôn đi. Ta không đi đâu. Cả, ta chỉ muốn về kinh thành cứu cha thôi. Đại tỷ hay lắm. Hai người đàn ông gặp nhau đã nguy hiểm như vậy, nếu 7 người gặp nhau, mình có 7 đầu 14 cánh tay cũng không đủ dùng, na cha còn phải khen hay. Tần Vương, đây là biên cảnh nước Khánh của ta, nếu ngài lại đe dưa nữa đừng trách ta lấy tội danh cưỡng đoạt phụ nữ nhà lành trục xuất ngài ra. Một tên tướng quân nhỏ nhỏ như ngươi mà cũng xứng là lối với trẫm. Có thì từ từ nói, đừng có cãi nhau. Theo như lời tiên tri của Hoàng Sơn lão nhân, không nên gây mâu thuẫn giữa các Mỹ Nam nữa, phải khiến bọn họ giải quyết bằng biện pháp hòa bình. Thời khắc quan trọng chỉ có thể dùng tuyệt kỹ thôi. Có được hay không? Huynh tốt nhất mà. Được không vậy, xin huynh đó. Cậu xin huynh đó, yêu huynh nhất luôn. Ta mặc kệ, ta muốn như vậy mà. Được rồi, nghe nàng. Biết rồi. Mình không còn mặt mũi nào gặp người ta nữa rồi. Phụ nữ làm nũng may mắn nhất có thể nói đây là trăm ngôn 7 chữ. Cuối cùng ba người nhất trí Tô Tô về quân danh nước Khánh ở một ngày. Sau đó Sở Cửu ca hộ tống Tô Tô về kinh. Còn Diệp Kinh Cức cần xử lý xong công việc ở biên cương, ổn định tình thế biên cương rồi mới xin hoàng thượng hội kinh báo cáo. Gia đình hòa hợp, vạn sự hưng, đối xử công bằng không thiên vị, thời tiết hòa thuận ai cũng có phận. Tay của ta đặt ở giữa, như vậy hai người đều có thể sờ được tay ta rồi nhé.
Quân danh nước Khánh. Diệp tướng quân và Hồ Tiên nương nương đã thắng trận trở về. Diệp tướng quân là đã anh hùng, Hồ Tiên nương nương chúng con nhớ người quá. Sao cảnh tượng này giống để kết hôn ghê. Lạ thật, sao không thấy Tử Nhi? Theo lý mà nói, Tử Tiêu nên là người đầu tiên đến đón mình mới đúng. Mấy ngày trước Tử Nhi cô nương nhận được một lá thư, lúc đọc thư thì mặt đỏ đỏ, không nói năng gì, ngày hôm sau liền rời quân doanh. Chúng ta đều đoán thư đó là của Tình Lang dưới quê viết cho cô ấy, nhất định là sau khi nhận được thư, Tử Nhi đã bỏ trốn theo Tình Lang rồi. Hi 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 hi. Hả? Tình Lang dưới quê của Tử Tiêu bỏ trốn rồi? Tử Nhi này không được vui hơn ta, ta đã đầy rồi. Vậy ta tràn ra luôn. Tên này có tiền đồ thật. Tô Tô, ta biết tung tích của Tử Tiểu. Đi theo ta, vừa hay ta có chuyện muốn nói với nàng. Ai, cần vào liều rồi nói không? Liều tướng quân, người nói cái gì? Thì đam mưu sĩ thần bí giúp nhà họ Tô trước kia chính là Lạc Anh. Cha ta bị Long Hàn cung hãm hại, trúng một loại độc lạ khiến ông ấy chìm vào giấc ngủ sâu. Tướng phủ loạn cả lên, Lạc Anh bèn viết thư cho Tử Tiêu, bảo huynh ấy lặng lẽ hội kinh giúp cha chữa trị. Đúng vậy, sau khi Tô thừa tướng có chuyện, cũng là Lạc Anh âm thầm hòa giải, ổn định cục diện nhà họ Tô. Nhưng mấy ngày trước, ta nhận được thư của Lạc Anh, để nói nhà họ Tô đột nhiên xuất hiện Tô đại công tử tên là Tô Chân, phụng lệnh hoàng thượng tiếp quản nhà họ Tô. Nhưng ta nhớ rõ nàng là con một. Cha ta làm gì có con trai? Tên Tô đại công tử này nhất định là Long Hàn cung sai thuộc hạ đóng giả, mục đích là khiến nhà họ Tô ta mất hết quyền lực. Đợi người thừa kế hợp pháp duy nhất của nhà họ Tô ta là ta quay về, ta sẽ lập tức đánh người trở lại nguyên hình. Yêu quá chạy đâu cho thoát. Xem ta có đâm người hay không đây. Tô Tô, quần áo và vật dụng mà nàng để trong liều của ta đã được dọn xong rồi, chỉ còn cái khăn tay này thôi, có cầm mang đi không? Cái này, đây là quần lót nữ hiện đại mà mình tự chế, dĩ nhiên đàn ông của đại không biết nó là cái gì. Làm sao giải thích với Diệp Kinh Cước đây? Nàng làm sao vậy? Khăn tay mà thôi, nếu người thích thì tặng cho ngươi. Dù sao cái này chưa mặc qua. Trời ơi, mình đang làm gì vậy? Thật không? Vậy ta lấy nhé, vật mà Tô Tô tặng nhất định phải cất kỹ cả đời. Đừng lấy ra trước mặt người khác đấy. Sao lại có cảm giác tội lỗi lừa dối thiếu niên ngây thơ thế này? Diệp Kinh Cước, sao sườn của ngươi lại có một sợi tóc xanh? Có phải ngươi có người phụ nữ khác không? Đây là... Diệp Kinh Cước, ngươi là đồ khốn. Ta đúng là nhìn lầm ngươi. Tô Tô, nàng nhìn kỹ đi, rõ ràng là tóc của Sở Cửu Ca rơi từ trên người nàng xuống giường của ta. Hình như là vậy. Hắn chỉ chăm sóc ta vài ngày mà thôi, chúng ta không có gì cả. Nói thật, ta không yên tâm để Sở Cửu Ca theo nàng hồi kinh. Nước Tần đã muốn thống nhất 6 nước từ lâu. Sở Cửu Ca kết giao với hung nô ở xa, tấn công nước Sở ở gần. Hắn muốn từng chút làm tan đảo quan hệ đồng minh của 6 nước khác, thôn tính lãnh thổ của 6 nước. Đợi nước Sở bị thôn tính xong môi hở răng lạnh, lúc đó liền đến được nước Khánh chúng ta. Nhưng lãnh thổ 6 nước có hạn, dục vọng của Tần Vương không dừng lại đó. Chư hầu tặng cho nước Tần càng nhiều, nước Tần xâm được càng dữ dội. Trước kia chỉ biết Diệp Kinh Cước là võ tướng dũng mãnh thiện chiến, dùng binh như thần, không ngờ hắn còn có bộ óc chính trị sáng suốt nhạy bén như vậy. Là người trong cuộc, liếc mắt đã nhìn ra âm mưu tấn công 6 nước của Sở Cửu Ca, thậm chí nói ra quan điểm có tính dự đoán trong lục quốc luận của hậu thế. Đừng lo, nước Tần muốn thống nhất 6 nước không phải chuyện đơn giản, ít nhất thì cũng phải mất vài đời vua, chỉ cần 6 nước động tâm hiệu lực, nước Tần cũng bó tay. Hèn gì Long Hàn cung kiên kỵ hắn như vậy, một khi Diệp Kinh Cước có mưu phản, Hoàng thất nước Khánh sẽ phải thay đổi. Hoàng thất nước Khánh sẽ phải thay tên đổi họ rồi. Trước khi Tô thừa tướng ngã bệnh, vốn muốn chu du các nước, thuyết phục 5 nước khác kết làm đồng minh, nay lại bị trì hoãn. Nhờ chỉ cần có ta ở đây, ta sẽ không nhường ra lãnh thổ nước khác đâu. Nước Khánh đâu. Ta sẽ không nhường ra lãnh thổ nước Khánh đâu. Diệp Kinh Cước. Hàng Sơn đảo nhân từng dự đoán, sau này 7 Mỹ Nam trong tiểu thuyết sẽ gây nên chiến tranh vì tranh giành mình, khiến trăm họ lầm than. Diệp Kinh Cước, trong lòng của ngươi, ta và quốc gia bách tính cái nào quan trọng hơn? Mình không muốn thần hồn quốc tha quan tâm đến người dân như Diệp Kinh Cước, lại vứt bỏ đại nghĩa quốc gia vì chuyện tình cảm. Xem ra phải dò xét giữa mình và việc bảo vệ người dân, hắn sẽ chọn thế nào? Tô Tô,
Tô Tô, ta không muốn nói dối nàng. Với ta mà nói, nàng và quốc gia Bách Tính đều quan trọng hơn cả mạng sống của ta. Nhưng đời này ra sức vì đất nước, chỉ đành gác lại tình riêng. Nàng ấy nghe thì e rằng sẽ rất thất vọng với mình. Trước kia mình cũng chỉ lo xong pha chiến đấu, không thể chăm sóc tốt cho nàng ấy, nên mới để Nam Bình có cơ hội ra tay. Tô Tô, nàng làm gì vậy? Có câu này của ngươi là đủ rồi. Ngươi yên tâm làm đại tướng quân hộ quốc của ngươi đi, ta có thể bảo vệ bản thân mình. Đợi đến khi thiên hạ thái bình, trời yên biển lặng, hai chúng ta lại đến bên nhau. Nàng bỏ lỡ ta bỏ lỡ chàng. Tô Tô, cảm ơn lời hứa của nàng. Nhà trọ. Chân của chủ tử không phải là chân, là nước xuân bên bờ sông Tần Thoại. Chân của chủ tử không phải là chân, là bí dược dụ ta lén ăn chất cấm. Nhiếp Trần, ngày mai khởi hành đi Trường Kinh, ngươi nhớ mang theo chồng rửa chân này. Đây là thứ mà ta và Tô Tô đều dùng qua, lấy làm kỷ niệm. Chủ tử! Chủ tử, bước tiếp theo chúng ta ngăn cản nước Khánh kết đồng minh với 5 nước khác, cô lập chúng lại. Nếu đã như vậy, cần gì dẫn Tô Tô hội kinh của người nãy đa. Ý kết đồng minh là Tô Trung chính chứ. Nước Khánh càng loạn càng có lợi cho chúng ta. Hay là chuyến này cùng lúc giải quyết hai đại thần Trấn Quốc và Diệp Kinh Cức và Tô Trung Chính, thuận tiện cũng xử lý Tô Tô. Nhiếp Trần, bây giờ ngươi cũng bắt đầu dậy trẫm làm việc rồi à? Chủ tử thứ tội, Nhiếp Trần đáng chết, không dám nói vừa nữa. Tô Tô là điểm yếu của chủ tử. Trẫm muốn 6 nước cũng muốn Tô Tô. Dưới sự hộ tống của Sở Cửu Ca, Tô Tô không kể ngày đem ra đôi rút ngựa. Sau 5 ngày, cuối cùng về đến kinh thành nước Khánh, Trường Kinh. Đến tháng 10, gió thu lạnh lẽo, mắt thấy sắp vào đông, đã hơn nửa năm kể từ khi Tô Tô rời kinh vận chuyển lương thảo. Mới chỉ có nửa năm mà như là cách một đời. Hiện tại nếu lộ ra thân phận đích nữ tướng phủ Tô đại tiểu thư, đáng chừng sẽ bị người hô sát chết vùng dậy. Dù sao trong mắt người khác, Tô đại tiểu thư đã rơi vực chết từ lâu rồi. Chắc hai huynh đệ này đang cosplay Bạch Nương Tử, nhưng hình tượng bên trái giống như Bạch Nương Tử tu luyện ngàn năm trên núi nhưng chưa bao giờ chống nắng. Nếu bên phải là Bạch Nương Tử, Hứa Tiên chắc chắn sẽ bỏ chạy suốt đêm. Không ngờ nửa năm trôi qua, Bạch Xà truyền kỵ cấm kỵ của mình vẫn nổi như vậy, khiến mình cảm thấy nỗi đau xót của kẻ tha hương về lại quê nhà. Lúc ta về nước Tần cũng có cảm giác đã qua được một đời. Nhưng chỉ cần chúng ta hiểu rõ mình là ai, phải làm gì, cho dù là chân trời góc biển, chúng ta đều không lạc đường. Nghĩ đến lời hứa với Diệp Kinh Cức, cứ cảm thấy cái nắm tay này không thích hợp cho lắm. Nếu từ chối thì lại sợ kích thích đến tính cách quá khích của Sở Cửu Ca. Gần vua như gần cọp, không thể tự làm theo ý mình nữa. Từ từ giải quyết chuyện bên lề. Trước khi hỏi kinh, hai người mặt và cổ bị gì vậy? Tối qua ta bị chó cắn, Diệp Kinh Cức bị khỉ cào. Ha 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 ha. Rõ ràng tối qua chúng ta mà thôi, dù sao phía im lặng mà Tô Tô đưa rất hậu hĩnh. Chết tiệt, trẫm không giận, kế tiếp đến đất diễn của trẫm rồi. Nửa nén hương sau, chúng ta đến rồi. Không phải đến nhà ta sao? Chỗ này là chỗ nào? Hoan nghênh lão gia phu nhân về phủ. Lão gia phu nhân? Tiêu rồi, mình lại rơi vào hang ổ của Sở Cửu Ca. Tầng 3. Thì ra Cửu Ca huynh cố ý chọn trạch viện, không dễ bị phát hiện, lại có thể quan sát tình huống của Tô phủ bất cứ lúc nào này. Huynh có lòng quá. Biết người biết ta, trăm trận trăm thắng. Long Hàn Cung. Hắn đến Tô phủ làm gì? Nhìn thấy người cực kỳ giống Tô thừa tướng bên cạnh Long Hàn Cung chưa? Hắn chính là Tô đại công tử, Tô Chân trong lời đồn. Ta nhớ ra rồi, hắn là nam kỹ mà trước kia ta đụng phải. Rốt cuộc hắn chỉ là người bình thường, có dáng vẻ cực kỳ giống cha mình, hay hắn đúng là con trai ruột của cha? Xem ra sự việc không đơn giản như vậy, phải nghĩ cách gặp cha hỏi cho rõ ràng. Tô muội, bình tĩnh đi, đừng nóng vội. Bây giờ tên Tô đại công tử kia đang tìm cách chữa bệnh cho thừa tướng. Tối nay chúng ta nghỉ ngơi trước, ngày mai giả trang làm du y, trà trộn vào Tô phủ. Được. Lén lẻn vào Tô phủ tìm hiểu tình hình trước rồi đến Bạch Mã tự tìm Lạc Anh về. Tô chế ra dịch dung đan tên là Chu Nhan Cải, theo ghi chép của độc y,
Đầu tiên hòa tan viên thuốc này vào trong nước, sau đó nhiều lần đắp lên mặt với số lượng ít, có thể thay đổi dung mạo vốn có của mình làm người không nhận ra. Dưới lời đề nghị của Sở Cửu Ca, Tô cũng giúp hắn dịch dung, mọi thứ đã chuẩn bị ổn thỏa. Sau khi dịch dung, hôm sau với sự đồng hành của Sở Cửu Ca, Tô cầm lấy cáo thị chiêu thầy thuốc, lấy danh hiệu được dược sư Hồng Tô đi đến Tô phủ để ứng tuyển. Đại viện Tô phủ. Tìm thầy thuốc biểu chữa bệnh cho cha, Tô đại công tử hiếu thảo quá. Nghe nói thừa tướng đại nhân mắc bệnh nan y, nhiều danh y trong kinh thành được mời đến Tô phủ nhưng không ai trị được. Tô đại tiểu thư gặp nạn qua đời, Tô thừa tướng lại bệnh nặng, lúc này nhà họ Tô cần một người đàn ông để gồng gánh. Nghe nói Tô Chân là con riêng ở bên ngoài của Tô thừa tướng, mấy tháng trước được hoàng thượng tìm về nhận tổ uy tông. Nghe nói xuất thân của hắn không tốt, mẹ hắn đặt tên là Nhan Như Ngọc, là một kỹ nữ. Sao ta nhớ mẹ hắn là hoa khôi của sông Tần Hoài, sau này được Tô thừa tướng chuộc thân, nhiều năm nay luôn làm ngoại thất. Ha, nhận tổ uy tông, ta thấy là về khi sư diệt tổ thì có. Nếu thực sự là con trai của cha, sao nhiều năm không thấy hắn đến báo hiếu? Đợi đến khi cha hôn mê bất tỉnh mới nhảy ra làm người con hiếu thảo, định chiếm khối gia sản lớn này, từ con trai của kỹ nữ trở thành đại công tử của phủ thừa tướng. Nhìn nàng kìa, tay có bị đau không? Đúng là con mèo hoang nóng tính mà. Chúng ta đang ở ngoài đó đại ca. Vừa rồi lúc đăng ký danh sách ở cửa, ta nhìn thấy đôi tình nhân này ghi là người của phái cổ mộ. 3 ngày ban mặt mà không biết tránh điều cấm kỵ, đúng là làm nhục môn phái. Tên này bị điên à? Trông khá trẻ tuổi, đeo hòm thuốc thì chắc là dược sư đi giang hồ, nhưng mặt nạ heo này quả thật là rất hèn mọn. Tô Chân mời lại người gì đến vậy? Chỉ có 1-2 người là có bản lĩnh, những kẻ khác đều là lừa đảo. Được rồi, trật tự. Tô đại công tử đến. Quản gia Tô phủ. Hay lắm, được quản gia ăn cây táo đập cây sung. Lão gia đối xử không tệ với ngươi, vợ và con dâu của ngươi đều là lão gia giúp ngươi giải quyết. Bây giờ mấy vừa nằm xuống, ngươi liền đi theo người khác, lưu lát gọi đại công tử. Cảm ơn các vị đã đến đây chữa bệnh cho cha ta. Đại công tử Tô phủ Tô Chân. Con tu hú chiếm tổ, vượt quá chức phận của mình đã đến. Cảm ơn các vị đã đến chữa bệnh cho cha ta. Đại công tử Tô phủ Tô Chân. Con tu hú chiếm tổ, vượt quá chức phận đã đến. Cô nương này hơi khác với mọi người. Chẳng lẽ sát khí của mình quá nặng bị hắn phát hiện? Thì ra đại công tử kích kiểu này, đây là cơ hội tốt để thể hiện lòng trung thành với người chủ mới. Lát nữa kiểm tra y thuật nhất định phải du di cho cô nương này, cho dù thế nào cũng phải để cô ấy lại bên cạnh đại công tử. Sớm muộn gì cũng phải móc 2 con mắt của Tô Chân này để làm đồ nhắm rượu. Bệnh của gia phụ không kéo dài được bao lâu nữa. Cao nhân ở đây rất nhiều, nhưng thứ cho Tô mổ không thể để mọi người thử từng người một. Sức khỏe của gia phụ không cho phép, ta cũng không cho phép. Vừa lúc viện sứ Thái y viện Tào đại nhân ở đây, đợi sau khi Tào đại nhân đánh giá y thuật của các vị. Người giỏi giữ lại, người kém lui ra. Ta đi vào kiểm tra, huynh đi nghe ngóng tình hình ở trong Tô phủ đi. Được, ta đã sắp xếp 2 ám vệ vào trong đám người ứng tuyển này, bọn họ sẽ bảo vệ nàng. 1 canh giờ sau, tên Tô Chân này giả vờ có tâm thực, nhìn như bỏ số tiền lớn đi tìm thầy thuốc, mời nhiều người như vậy đến cuối cùng chọn ra thầy thuốc có bản lĩnh, vậy mà lại giữ tên biến thái mang mặt nạ heo và đám lang băm yếu kém lại. Đừng đi theo ta, hắn muốn để cha mình bệnh chết. Hồng Tô tiểu thư đừng đi, cô cũng đổ rồi, phòng của cô ở bên này. Ta muốn ra ngoài hóng gió, buổi tối mới về. Ánh mắt của Tô Chân nhìn mình không được bình thường, lại bỗng dưng giữ mình lại, chắc chắn là có ý đồ, nên về bàn bạc kỹ hơn với Cửu Ca huynh rồi tính tiếp. Quản gia, để cô ấy đi. Phái cổ mộ, nghe giống như môn phái của cao nhân thâm sơn nào đó. Hèn gì cô gái này băng cơ ngọc cốt, thanh cao thoát tục, không sống người thường, ngược lại sống tiên nữ chốn bồng lai, không nhiễm bụi trần. Lúc nãy khi kiểm tra, Tô Chân cho phép mình bắt mạch cho cha. Mình phát hiện mạch tượng của cha không tệ đến như vậy, có dấu hiệu được người khác chữa trị. Nhưng mạch tượng này xuất phát từ thần y quỷ thủ, những người thường không những không phát hiện được còn cảm thấy cha không cứu được nữa. Trên đời này, người có thể làm được chắc cũng chỉ có sư phụ và sư huynh. Chẳng lẽ Diệp tiểu công tử, nếu ngài còn dây dưa, đừng trách phu nhân chúng ta không khách sáo. Có chuyện gì vậy?
Chuyện của nhà họ Tô bọn ta không cần là nhà họ Diệp lo. Mẹ ruột Tô Chân nhan như ngọc. Nếu phu nhân chịu trả lại vòng ngọc của Mẫn phu nhân, mẹ ruột của Tô Tiểu Thư cho Lạc Anh thề sẽ không đến làm phiền Tô phủ nữa. Vòng ngọc này là di vật của mẹ Tô Tô rất quý trọng nó, cho dù thế nào cũng không thể để rơi vào tay nhan như ngọc. Vòng ngọc của mẹ ruột của mình thì ra chuyện liên quan đến mình, Lạc Anh vẫn luôn nhớ rõ. Nhớ lại, Tô, chiếc vòng ngọc này rất đẹp, đeo lên nhất định sẽ rất tô màu da của muội. Đây là bảo vật gia truyền của mẹ ta không nỡ đeo nó, sợ làm vỡ. Nhan như ngọc mà cũng xứng đeo bảo vật gia truyền của mẹ ruột mình ư? Con, đừng tưởng ca ngươi là Diệp Kinh Cức thì ngươi dám dương oai. Một tên từng làm kỹ tử trong Vân Vận lâu cũng chẳng sạch sẽ gì đâu, còn giá nhân giá nghĩa gì. Phải nhịn, ca còn ổn binh quan, mình không thể gây sự trong kinh, nếu không hoàng thượng nhất định sẽ mượn cơ hội tiêu diệt. Phu nhân! Cô gái mạnh mẽ quá. Còn tiện nhân đã dám đá bổn phu nhân. Nhà đầu này rất sống thượng quan Mẫn từ năm đó. Mẹ ruột của Tô Mẫn phu nhân, thượng quan Mẫn từ. Phu nhân, coi chừng mà có quỷ ám bà đấy. Quỷ ám gì chứ? Người đâu? Đánh con tiện nhân nó bậy đó. Nó bạ này tàn phế cho bổn phu nhân, sau đó vứt vào kỹ viện. Vâng phu nhân. Cái eo của ta. Mau đi gọi đại công tử, ta trật khớp rồi. Cứu ta. Cơ thể không thể điều khiển được. Phu nhân trúng tạ rồi. Ngọc phu nhân làm gì ở cổng vậy? Là trúng tạ hay thế nào? Chợt, đúng là trò hề mà. A Di Đà Phật, ác linh biến đi. Sau này làm nhiều chỉnh cổ vấn này chút nữa. Hồng Tô, cô nương, rốt cuộc mẹ ta bị gì thế? Hồng Tô, trong thư ca có nói sau này Tô đổi tên thành Hồng Tô. Tô thì ra là nàng, cuối cùng nàng cũng quay về. Phu nhân đã bị quỷ ám là do án khuyết của vòng ngọc trên tay bà ấy quá nặng gây nên. Cậu trai cứu mẹ. Mặc dù cha ta hôn mê không tỉnh, nhưng nhà họ Tô này không đến được mẹ con các ngươi nắm quyền. Ta đã trừ khử ác quỷ trên người Ngọc phu nhân, mau dịu bà ấy đi nghỉ ngơi đi. Tô đại công tử, án linh trên vòng ngọc này khắc ngài và mẹ ngài, đừng nên để trong Tô phủ thì hơn. Nếu Diệp tướng quân và nhà họ Tô có quan hệ thông gia, vậy thì sao cho đệ đệ của Diệp tướng quân, Diệp tiểu công tử bảo quản trước. Làm theo lời Hồng Tô cô nương nói đi, ngày mai còn phải phiền cô khám lại cho mẹ ta. Mẫn phu nhân mất sớm, phòng của bà ấy hơn 10 năm không có ai ở, âm khí vốn rất nặng. Mẹ không đợi mình mời pháp sư trừ tà liền vội vã vào ở, còn lấy trang sức của Mẫn phu nhân làm của riêng, quả nhiên đã có chuyện. Diệp tiểu công tử, ngài cầm cẩn thận nhé. Cảm ơn Hồng Tô cô nương. Tô phủ bị tu hú chiếm tổ, không biết bây giờ Tô trong trọ nào trong kinh thành. Để lát nữa mình tìm cơ hội hỏi cô ấy có muốn đến Diệp phủ ở cùng mình không. Ca không ở đây, vậy Diệp phủ chỉ có 2 người chúng ta. He, lát nữa phải tìm nơi không người cùng Hồng Tô. Thư phòng của Tô Trung Chính. Càng khôn bảo phiến, cuối cùng cũng tìm được ngươi. Nhớ lại, nếu Tần đế muốn thống trị 6 nước, cần phải lấy được một món bảo vật trong tay Tô thừa tướng của nước Khánh, Càng khôn bảo phiến. Kế hoạch này có vẻ bản đồ phòng ngự của chiến lược của 6 nước, người có được nó sẽ có cả thiên hạ. Đa tạ Tôn xã chỉ bảo. Tô Trung Chính lên làm tướng khi còn trẻ, trong tay còn có bản đồ phòng thủ của 6 nước, quả nhiên không phải là hạng người bình thường. Đi mòn giày sắt tìm chẳng thấy, lúc tìm được lại chẳng tốn công. Bây giờ đã lấy được Càng khôn bảo phiến, nếu có thể chiếm được trái tim Tô, vậy chuyến đi này bội thu rồi. Chọc ngươi chơi, ngươi vô liêm sỉ. Lão già Tô Trung Chính. Tô đại công tử, vậy ngài làm việc của mình đi, thần phải về cung phục mệnh hoàng thượng rồi. Đa tạ Tào Ngự Y. Có người đến. Thư phòng của Tô Trung Chính. Bà đại công tử khó làm hơn kỹ tử nữa. Tuy những cô gái nơi ông bướm đó có vẻ đẹp diễm lệ, nhưng lòng dạ lại cực kỳ dơ bẩn, người nào cũng yêu quyền thế, ham sậu chơi nghèo.
Bọn họ đều là những động vật dục vọng có thể tùy tiện mua chuộc bằng tiền và thủ đoạn, cực kỳ vô vị. Nhưng cô ấy khác với những cô gái khác, băng thanh ngọc khiết, siêu phàm thoát tục. Người thánh thiện như vậy, nhìn trộm nàng chiếm lấy nàng đem mới là chuyện có thể thỏa mãn mình nhất. Trước khi chiếm tổ, Tô Chân vẫn theo chân mẹ hắn làm kỹ tử bán mình trong thanh lâu. Bản thân bị quan lại quyền quý dơ hư, càng sinh ra suy nghĩ tà dâm đối với đó hà lạnh lùng thanh cao thoát tục. Nhưng Tô Tô là người của trẫm, tên sau bỏ như ngươi làm sao xứng mơ ước nàng. Nếu tra ra ngươi không phải là con ruột của Tô thừa tướng, đợi trẫm lấy được càng khôn bảo phiến, chuyện đầu tiên mà ta làm chính là cho ngươi nếm hình phạt nhân trệ. Trên đường. Người đâu? Chuyện tình yêu tập mới nhất của ai rơi trên đường nè. Trước kia mình xếp hàng 1 năm cũng không giành được. Chuyện tình yêu tranh vẽ màu về đề tài nào đó, đứng đầu sách cấm 18 cộng của 7 nước, là tác phẩm nhập môn của vô số thanh niên thiếu nữ ngây ngô, cảm giác trải nghiệm vô cùng xuất sắc. Bảo bối đầy đất. Quyển cuối cùng rồi. Bắt thành công. Tình quấy rối này, ta nhịn ngươi lâu lắm rồi. Theo ta thấy, đi theo ta mấy con đường, hôm nay ta thay trợ hành đạo đánh chết tên khốn nhà ngươi. Nữ hiệp ra mạng, khốn kiếp, cô là phụ nữ mà sao dã man quá vậy? Sư huynh, sao huynh đã ở đây còn giả trang thành nữ còn giả trang thành như vậy nữa? Không phải huynh đi theo Tình Lang dưới quê rồi à? Tình Lang dưới quê gì chứ? Ta nhận được thư của Diệt tiểu công tử mới giả trang thành Lang Băm, trà trộn vào Tô phủ lén chữa bệnh cho Tô thừa tướng. Hèn gì thì ra huynh đang chữa bệnh cho cha ta. Tô thừa tướng trúng một loại độc khiến con người ta ngủ say như mộng linh, nơi này không tiện trò chuyện, chúng ta về Diệp phủ nói kỹ hơn đi. Đừng đi Diệp phủ, lát nữa ta dẫn huynh và Lạc Anh đến nơi ta ở để bàn bạc. Trước đó đã hẹn Sở Cửu Ca gặp nhau Sở phủ rồi, nếu không tìm được mình thì huynh ấy sẽ lo lắm. Nhưng Lạc Anh và sư huynh có hiểu lầm mình ở chung với Sở Cửu Ca không đây? Sở phủ, cung nghênh phu nhân hội phủ. Không để tâm đến chuyện bên ngoài, tập trung vào tinh thần và tập tranh. Tiêu rồi, hình như mình nghe thấy tiếng trái tim yếu mềm của thiếu niên nào đó vỡ nát. Xin lỗi, làm phiền Sở phu nhân rồi. Thì ra nàng đã lấy chồng, Lạc Anh nên giữ khoảng cách mới đúng. Lạc Anh, đừng đi, ngươi muốn đi đâu, về nhà ư? Tạ xuất dạ. Ngày thường ngươi dịu dàng lắm mà, sao vừa ghen lên thì hành vi lại cực đoan và mất kiểm soát như vậy? Sư huynh tự xem nữa, mau giúp ta kéo hắn lại. Xem tập tranh này, đoán chừng Thái Giáo cũng muốn đến thành lâu. Chết tiệt, Tử Tiêu tẩu hỏa nhập ma, không trông cậy được nữa. Mình phải mau nghĩ cách khiến Lạc Anh bình tĩnh lại. Bằng không, Diệp Kinh Cước quay về phát hiện Lạc Anh xuất gia biến thành nhà sư, mình phải ăn nói thế nào? Chị dâu đúng là nghề có độ nguy hiểm cao mà. Nàng bằng lòng cùng ta phát triển nhà họ Diệp chứ. Lạc Anh, ngươi còn nhớ câu nói này không? Đây là lời mà lúc đó mình tỏ tình với Tô Tô. Thì ra cô ấy luôn nhớ. Ta bằng lòng. Vậy thì tốt. Lạc Anh, nửa năm không gặp ngươi đã cao lên cũng tuấn tú hơn rồi. Làm sao đây? Muốn làm chuyện đó với Tô Tô quá, nhưng lại sợ có lỗi với ca ca, nhưng mình muốn làm quá. Ấy, Diệp Sa Nhị Lan vừa trưởng thành tuấn tú như cây ngọc đón gió. Trước kia chỉ xem hắn như tiểu đệ bây giờ đã cảm thấy khác xưa, cuốn con cũng biết chiêu chọc người khác rồi, chẳng lẽ là học theo ca ca của hắn? Chắc là hệ dưỡng thành rồi. Tuyệt vời. Cỏ non ngon, thích ăn cỏ non tốt, sư muội có khẩu vị tốt thật. Sư muội nên cảm ơn ta đã chia sẻ tập tranh của mình cho Lạc Anh, bằng không thì đầu gỗ đã thông suốt nhanh như vậy sao? Trong sảnh Sở phủ, lão gia hội phủ. Cửu Ca huynh về rồi à? Ta đã pha xong bích loa xuân, mau vào nghỉ ngơi đi. Việc khác thường chắc chắn có gì đó mờ ám, không phải nàng ấy đã làm gì có lỗi với mình chứ. Chẳng lẽ nàng ấy thích loại người như Tô Chân, chắc không chọn bừa như vậy đâu, hay là nàng ấy thích gu nặng như vậy? Có chuyện gì thì nói lại thẳng đi.
Ha ha, ta dẫn hai chàng trai về. Phu nhân, nàng dám quang minh chính đại dẫn đàn ông về nhà. Xem ra tối nay vi phu phải dạy dỗ nàng một phen rồi. Hắn cố ý tình tứ trước mặt Lạc Anh đúng không? Người này là bạn cũ của ta, sở phủ này là hắn cho ta ở nhờ. Đây là tiểu công tử nhà họ Diệp, Diệp Lạc Anh, đó là sư huynh đạo môn của ta Tử Tiêu. Ta mời bọn họ đến để giải quyết tình trạng gần đây của Tô phủ và cha ta, mọi người đừng nghĩ nhiều. Ồ, đệ đệ của Diệp Kinh Cức. Hai huynh đệ bọn họ là hai người còn sót lại của kiêu tướng danh môn nhà họ Diệp. Nếu có thể ly gián bọn họ, nhất định có lợi ích rất lớn đối với việc chinh phục nước Khánh sau này của mình. Xin chào Sở công tử. Chào Sở. Tử Tiêu đúng là hư đốn, chỉ còn có tập tranh là ngó lơ mọi thứ xung quanh, quên ăn quên ngủ, trở thành người thừa kế của sư phụ kiệm lời. Tô Tô thì đa huynh đệ nhà họ Diệp đều có ý với nàng. Thì nhà họ Diệp là kiêu tướng danh môn nước Khánh, truyền ra chuyện khó tưởng tượng thế này e rằng không hay đâu. Sở Cứu Ca đang nói bóng gió lại bắt đầu gây sự rồi. Nho sĩ như Lạc Anh coi trọng để giáo khí tiết nhất, Sở Cứu Ca sử nhục như vậy là đâm một vết dao vào tim Lạc Anh, hắn sẽ không nghĩ quẩn đó chứ. Trở thành người hâm mộ trong nháy mắt, đương nhiên là vậy rồi. Hơn nữa là ta và ca ca đều có ý với Tô Tô, những thanh niên tuấn tài có ý với Tô Tô có thể xếp hạng từ đây tới tận Nam Thiên Môn đó. Con người thật của Tô Tô tỉnh như thỏ chạy, động như thỏ điên, không trong sạch, hành vi phóng đãng bình tình trường lạc tràn lan, đời sống điên tư lộn xộn. Tô Tô dưới cách nhìn của Lạc Anh băng thanh ngọc khiết, dịu dàng hiền thục, một lòng trung thành, còn vô số lời khen ngợi bị lược bỏ bên dưới. Tóm lại Tô Tô quá đáng yêu, có ai không yêu chứ? Tên này là nghe không hiểu hay giả vờ nghe không hiểu? Đen tối tự nhiên từ xưa đến nay, kiểu người thích dùng chiêu trò đen tối như Sở Cứu Ca gặp phải kiểu thiên thần trong sáng, không chịu sự tác động xấu bên ngoài như Lạc Anh, đúng là gặp phải đối thủ rồi. Tô Tô, ta nhớ trước đây muội có nói, đối với ta và Diệp tướng quân là tình cảm nam nữ, còn đối với Diệp tiểu công tử chỉ là tình cảm đối với đệ đệ đúng không? À đâu phải, mức độ hiểu này đối với ta và Tô Tô mà nói là chỉ có thể tính là bình thường mà thôi. Chúng tôi còn từng làm những chuyện thân mật hơn. Diệp tiểu công tử có hứng thú nghe không? Ha ha, thật sao ta không tin. Chà, hóa ra chỉ là bình thường mà thôi. Vậy thực sự chỉ có thế thôi à? Không hổ là Tô Tô, đến cùng cấp độ bình thường cũng là mức độ này rồi. Vậy trước đây, nụ hôn đó của ta và Tô Tô cũng không tính là gì. Xem ra ta còn phải tiếp tục phát huy rồi. Hả? Tên nhóc này đã từng hôn môi Tô Tô. Rốt cuộc là chuyện lúc nào? Đáng ghét. Nghe một câu của quân vương tốt hơn là 10 năm đọc sách. Đa tạ Liễn công tử đã cung cấp tiêu chuẩn đánh giá, vì ta mà đưa ra phương hướng, mục tiêu phấn đấu của Lạc Anh sau này càng rõ ràng rồi. Chúng ta cùng ở trong một bức họa, nhưng tuyệt đối không ở trên cùng một con đường. Chỉ cần nỗ lực, tin rằng tương lai sẽ có một ngày Lạc Anh cũng có thể làm được như ngài và ca ca. Mình nói câu này lúc nào chứ? Bây giờ Diệp Lạc Anh cũng có thể nghe hiểu rồi. Tô Tô, hóa ra nàng có cảm tình với ta ư? Cũng như là nói, ta cũng có vị trí trong lòng nàng đúng không? Ta cảm động quá. Tên Diệp Lạc Anh này là kẻ ngốc sao? Liễn công tử cũng có ý với Tô Tô sao? Cảm thấy Tô Tô bằng ngày thân mật quá. Gần đây làm phiền Liễn công tử rồi, nhưng từ nay về sau, Tô Tô vẫn nên cùng ta về Diệp phủ ở sẽ thích hợp hơn. Ta sẽ thay ca ca chăm sóc tốt cho Tô Tô. Thằng nhóc Lạc Anh này tương lai sẽ là kiểu người kiệm lời mà làm việc lớn. Trước đây bị công chúa mẫu đơn bắt là con tin, ép phải chết cùng từ trên lầu cao như vậy nhảy xuống, hôm nay lại dám cướp người từ trong tay của Sở Cứu Ca. Nói ra thì tại sao cảm thấy hắn càng ngày càng giống ta lúc còn nhỏ, quả nhiên thích một người vì hành vi thói quen, thì hành vi thói quen về tính cách cũng sẽ chịu ảnh hưởng sao? Dựa vào ngươi cũng dám cướp người trong tay ta. Không phải đệ đệ của Diệp Kinh Cức không biết võ công sao? Vừa rồi hành động quá nhanh, ta thậm chí còn không kịp phản ứng. Chủ tử có cần đuổi theo không? Không cần. Vốn muốn đả kích hắn một trận để hắn từ bỏ Tô Tô, không ngờ hắn không những không chịu đả kích, ngược lại càng thêm cuồng nhiệt đối với Tô Tô. Hơn nữa tên nhóc này đối với chuyện rất chân thành. Nói chuyện rất chân thành, nếu như nói cáu thì hiện rõ trẫm là tiểu nhân rồi. Xem ra chỉ có thể dùng tuyệt chiêu rồi. Tô Tô, hôn ta. Mời ngài làm lại một lần nữa. Tô Tô, ta cũng muốn.
Điệu bộ này của hai người là muốn ép ta chuyển tới ở với Tô Chân sao? Đàn ông thật ngu ngốc, ta đây chăm trẻ con cũng không mệt như thế này. Ta tự tới. Hành động lần này của Diệp Lạc Anh vừa hay ta có lý do trừng trị hắn. Lạc Anh, nửa năm nay đã trải qua chuyện gì, làm thế nào mà thể lực trở nên mạnh mẽ như vậy? Bởi vì Tô Tô thích người cường tráng mạnh mẽ, cho nên nửa năm nay ta nỗ lực rèn luyện bản thân, đợi tới lúc ta và nàng trùng phụng có thể cho nàng trải nghiệm tốt hơn. Úi chào! Hoàng thượng!